Tiểu thư, giả bất giả phú hào, có thể ghép bàn được không? Xin lỗi, chỗ này có người rồi. Giờ hết rồi. Phục vụ tính tiền. Để ta. Tiểu thư, đơn của tôi đã trả tiền rồi. Tôi cũng đã mua cả dạp của cô rồi. Trông chịu tượng thế. Nhà anh không có gương sao? Tự mình không biết, soi vào đi chứ. Đủ đôi đó. Tôi thích. Xe tôi đỗ ngay ngoài kia. Cô tự đi ra, hay là để tôi sai anh em khuyên cô ra? Con đàn bà đáng ghét. Đúng là được voi đòi tiên. Dạ tiên sinh, xe của ngài bị đập rồi. Đi. Đừng để thằng nhãi danh đó chạy thoát. Thằng shipper thối tha, dám đụng vào xe của giả gia chúng ta. Ai đập xe ta? Chính là thằng nhóc này đập xe ta sao? Tao thấy mày cũng là thằng cứng đầu đấy. Anh em trên giang hồ rất trọng tình nghĩa. Tiền thì không cần mày trả. Mày chỉ cần quỳ xuống đây. Khấu đầu 3 cái. Gọi một tiếng ba là được. Ơi, ba đây này. Gọi to lên. Giở trò với ta sao? Mày chán sống hả? Xử nó cho ta. The film was translated and narrated by M Media. Giở trò với mày thì đã sao? Bọn mày ngày thường người đông thế mạnh, có tí tiền thì tưởng ngon sao? Mày biết cái kính này bao nhiêu tiền không? 5 vạn. 10 vạn đủ không? 10 vạn. Đủ thì đủ rồi. Không phải mày một thằng shipper mà có thể bỏ ra từng này tiền sao? 20 vạn. 30 vạn. Mày điên rồi. Dừng tay. Anh chỉ có 40 vạn tiết kiệm thôi. Anh mà đập tiếp là anh trắng tay đấy. Chỉ cần em bình an là đủ rồi. 40 vạn. Nhưng để tao thấy mày lần nữa, tao đập không phải xe nữa đâu. Xe của tôi. Sao vậy? Tôi lại có phóng viên chụp lén sao? Đúng rồi. Nếu bị báo chí phát hiện chúng ta không phải người yêu thật thì phiền lắm. Em yên tâm, có anh ở đây chắc chắn sẽ không để họ phát hiện ra đâu. Lần này để anh dẫn em đi ăn ngon nhé. Xung quanh có nhà báo đang chụp kia. Nguyệt Nguyệt. Anh làm gì vậy?
Mau thay đồ đi. Bộ đồ này của em đã bị fan nhận ra rồi. Lát nữa chúng ta tập trung ở nhà xe nhé. Em yên tâm, có anh ở đây rồi. Trời ơi, hôm nay thật sự quá kích thích. Hòa lẫn giữa bao nhiêu fan mà không bị phát hiện. Em thật sự quá giỏi. Hôm nay cảm ơn anh đã cùng em trải qua một ngày tuyệt vời như vậy. Hay là lên ngồi chơi một lát? Dạo này tôi có một cảnh quay mãi mà không quay được. Anh có thể diễn thử với tôi được không? Cảnh gì vậy? Cảnh giường chiếu. Tôi sợ tôi diễn không được. Diễn như thật là được. Nhớ thiết lập nhân vật của anh. Thiết lập nhân vật gì? Anh phải diễn một chàng trai rất hư hỏng. Nhưng mà anh phải rất yêu tôi. Rồi sao nữa? Cô tỉnh rồi. Có thể bỏ tay ra trước được không? Anh, tối qua mệt lắm rồi phải không? Hay là anh nghỉ ngơi một lát đi. Lát nữa sẽ có bất ngờ cho anh. Thưa chủ nhân, bữa sáng của ngài đã đến. Để tôi hầu hạ ngài dùng bữa. Nguyệt Nguyệt, tôi tự làm được rồi. Là do dịch vụ của tôi không làm anh hài lòng sao? Rất hài lòng. Vậy thì được rồi, nào, há miệng ra nào. Sao vậy? Không sao chứ? Không sao, chỉ là hơi mặn. Không thể nào. Tôi vừa mới nướng bánh mì xong. Tôi đi lấy đây. Hỏng bét rồi. Bánh mì cũng cháy khét rồi. Xem ra bữa sáng hôm nay là không ăn được rồi. Đi, đưa cô đi ăn đại tiệc. Sở tiểu thư đã được tìm thấy. Cần ra tay ngay bây giờ không? Cứ án binh bất động đã. Có tình hình gì thì báo cáo ngay lập tức. Yên tâm, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Tả Ngạn Paris, coi như anh có phẩm vị. Nhưng mà loại siêu khách sạn 7 sao này là theo chế độ hội viên. Tôi không có thẻ hội viên. Hay là chúng ta đổi chỗ khác đi? Không đổi. Nhưng tôi nghe nói món ăn ở quán này vừa đắt vừa dở. Chúng ta không cần thiết tốn tiền mà chuốc khổ vào thân. Hôm nay tôi mời. Mọi thứ cứ để tôi lo liệu. Anh là hội viên sao? Có thể coi là VIP đặc biệt. Thật hay giả vậy? Tôi nghe điện thoại đã. Vương ca, lâu rồi không gặp. Có chuyện gì không? Vương ca, hà tất phải khách sáo như vậy. Chúng ta đều là đàn ông. Chi bằng bỏ qua hiềm khích trước đây. Sau này tôi sẽ giúp anh để ý Lâm Nguyệt Nguyệt. Anh dạy tôi cách bám víu các bà chị giàu có được không? Được thôi. Vậy thì anh hãy bắt đầu từ việc học cách làm người trước đã. Vương Phong, có phải ta đã nể mặt ngươi quá rồi không? Ngươi, một tên giao hàng hôi hám, cũng không xem lại thân phận của mình là gì. Nơi sang trọng như thế này mà ngươi cũng xứng vào sao? Tôi xứng hay không xứng cũng chẳng cần ngươi ở đây chất vấn tôi. Còn ngươi, loại người bẩn thỉu này mới không xứng xuất hiện ở đây. Ta, Lục Hạo Thiên, tuy xa cờ thất thế, nhưng so với ngươi, tên giao hàng hôi hám, vẫn có mặt mũi hơn nhiều. Cũng chỉ là một cái khách sạn thôi mà, ta xem ai dám cản ta. Xin chào tiên sinh, xin vui lòng xuất trình thẻ hội viên của ngài. Thẻ hội viên? Đúng vậy, chúng tôi, Tả Ngạn Paris là khách sạn theo chế độ hội viên, chỉ phục vụ hội viên.
Không phải chỉ là một cái thẻ hội viên sao? Làm cho tôi một cái. Xin lỗi, thẻ hội viên của chúng tôi hoàn toàn không bán ra ngoài. Muốn trở thành hội viên, bắt buộc phải có lời mời của hội viên cũ. Ngươi cười cái gì? Cái mà Lục Hạo Thiên ta không có, ngươi, một tên giao hàng hôi hám, làm sao có được? Tôi quả thật không có thẻ hội viên. Ngươi không có thẻ hội viên, vậy sao ngươi dám dẫn Lâm tỷ đến đây ăn đại tiệc? Ngươi lấy đâu ra tự tin vậy? Lục Hạo Thiên, hắn có thẻ hội viên không? Liên quan gì đến anh? Tôi thấy anh rảnh rỗi quá nhỉ. Tôi không phiền, hủy bỏ kỳ nghỉ của anh. Lâm tỷ, tỷ về đúng lúc lắm. Hắn ta là một tên lừa đảo. Hắn ta căn bản không có thẻ hội viên. Cẩn thận hắn ta lừa tỷ đấy. Vương Phong, đều là đàn ông với nhau cả. Ngươi không muốn tiêu tiền, những trò mèo đó tôi đều biết cả. Nếu biết điều thì ngươi hãy thành thật với Lâm tỷ đi. Nếu không, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tôi tin Vương Phong sẽ không lừa tôi. Lâm tỷ, hắn ta là một tên lừa đảo. Sao tỷ có thể tin hắn ta chứ? Vương tiên sinh, chỗ ngài đã đặt, đã được chuẩn bị sẵn sàng. Mời ngài vào trong dùng bữa. Sao có thể? Hắn ta chỉ là một thằng giao hàng thôi. Sao có thể có thẻ hội viên được? Vương Phong là VIP đặc biệt, không cần thẻ hội viên đâu. Hiểu chưa? Làm sao có thể? Môi trường ở đây thật tuyệt vời. Anh vẫn chưa nói cho ta biết thẻ VIP đặc biệt của anh từ đâu ra đấy. Tôi cũng không biết. 1 tháng trước, tôi nhận được tấm thẻ đen này. Nói là thẻ VIP đặc biệt, thông hành toàn Nam tỉnh. Lúc đó tôi không để ý. Sau đó tôi phát hiện ra tấm thẻ này có thể ra vào bất kỳ nơi đâu, đều được hưởng đãi ngộ cao cấp nhất. Vậy có thể tra được ai đã gửi thẻ này không? Thân phận đối phương rất bí ẩn, tạm thời vẫn chưa tra ra được. Nào, mì xào Kiệu Binh, thích không? Thích lắm. Mấy ngày nay, ngày nào cũng phải đi cùng mấy kẻ lắm tiền, ăn mấy thứ tái sống sượng. Ta thèm món này lắm rồi. Nguyệt Nguyệt, đây chẳng phải là đại minh tinh Lâm Nguyệt Nguyệt sao? Nguyệt Nguyệt, em thích chị lắm. Tôi rất thích cô. Tôi muốn chụp ảnh cùng cô. Vương tiên sinh, Lâm tiểu thư, hai người mau đi cửa sau đi. Fan của Lâm tiểu thư sắp xông lên rồi. Đi mau. Nguyệt Nguyệt, em ở đây đợi. Tôi đi xem fan, có đuổi theo không? Nguyệt Nguyệt, trùng hợp quá. Họ Triệu, sao ở đâu cũng gặp anh vậy? Không ngờ, sau khi rời bỏ ta, cô sống thảm hại như vậy. Nếu cô cầu xin ta, ta vẫn sẽ cân nhắc cho cô quay lại bên cạnh ta. Không cần. Lâm Nguyệt Nguyệt, đừng có không biết điều. Ta nói cho cô biết, ta có thể nâng cô lên, cũng có thể hủy hoại cô, kể cả tên giao hàng kia của cô nữa. Không tin thì cứ thử đi. Triệu Quang Diệu, ta cảnh cáo anh, nếu anh dám động đến Vương Phong, ta không ngại cùng anh ngọc thạch câu phần. Cô biết ta muốn làm gì? Gây bất lợi cho cô. Triệu Quang Diệu, bên cạnh ta toàn là cẩu tử. Nếu anh còn muốn yên ổn, ngồi mắt ăn bát vàng thì ta khuyên anh đừng chọc ta. Sao?
Sợ rồi sao? Vậy ta khuyên anh, tốt nhất đừng làm phiền cuộc sống của ta nữa. Lâm tiểu thư, tôi thấy cô hiểu lầm rồi. Hôm nay tôi đến là để bàn công việc với cô. Xin lỗi, tôi không có hứng thú. Tôi hy vọng cô có thể suy nghĩ lại. Nếu không, nếu ta phát tán cái video này, không biết anh chàng giao hàng của cô sẽ nghĩ thế nào về cô. Ta đã sao chép rất nhiều bản. Nếu cô thích, ta tặng cô một bản. Triệu Quang Diệu, anh thật vô sỉ. Sao trước đây ta lại mù quáng yêu một tên như anh? Nguyệt Nguyệt, em thừa nhận em yêu tôi rất vui. Chỉ cần em muốn, tôi vẫn sẽ tha thứ cho em. Ăn sơn hào hải vị nhiều rồi, thỉnh thoảng ăn quán vỉa hè, tôi cũng có thể hiểu được. Xét cho cùng, tôi cũng là người thích tìm kiếm kích thích. Ta tin em sẽ đưa ra lựa chọn đúng đắn nhất. Kẻ thức thời là Trang Tuấn Kiệt. Em quả nhiên không làm ta thất vọng. Nguyệt Nguyệt, sau này tôi vẫn sẽ đối xử tốt với em như trước. Kỳ lạ thật. Triệu Quang Diệu, anh thật sự làm ta mở mang tầm mắt. Anh có hiểu thế nào là yêu và tôn trọng không? Chẳng lẽ anh nhìn một người chỉ nhìn vào vẻ bề ngoài thôi sao? Giống như anh ăn một món ăn, anh chỉ nhìn nó có sang trọng hay không. Nếu không thì sao? Vậy anh sẽ chọn sô-cô-la trông như phân, hay phân trông như sô-cô-la? Dĩ nhiên là phân trông như sô-cô-la rồi. Ăn cái gì quan trọng sao? Ta chỉ quan tâm người khác thấy ta ăn cái gì. Nếu cô là ta, cô sẽ chọn cái gì? Ta cái nào cũng không cần. Cho dù là trở thành bạn đời của anh hay trở thành đối tác của anh, đều khiến ta cảm thấy ghê tởm. Nhặt lên. Triệu Quang Diệu, anh có thể hủy hoại ta, nhưng anh đừng hòng tiếp tục khống chế ta. Cô. Lâm Nguyệt Nguyệt, ta có thể cho cô thêm một cơ hội. Chỉ cần cô nhặt lên, ta vẫn sẽ tha thứ cho cô. Nếu không thì Ngọc Hoàng cũng không cứu được cô. Biết điều đấy. Triệu lão bản, Nguyệt Nguyệt còn nhỏ, cô ấy làm việc chưa đủ chín chắn. Tôi sẽ chỉ bảo cô ấy đôi chút. Nguyệt Nguyệt, em xem em kìa. Tôi đã nói với em bao nhiêu lần rồi, đừng xả rác bừa bãi. Sao em không nghe vậy? Rác rưởi này phải ở trong thùng rác chứ, đừng như người nào đó cứ thích ra đường cái làm người ta phát úng. Anh, tôi Vương Phong, cậu tưởng cậu thật sự hiểu Lâm Nguyệt Nguyệt sao? Tất cả những gì cô ấy thể hiện trước mặt cậu đều là giả tạo thôi. Chỉ là trò đổi mặt ai y rẻ tiền, mánh khóe tầm thường thôi. Cho dù là thật, tôi cũng tin Nguyệt Nguyệt. Cậu có tin tôi bây giờ sẽ lan truyền nó ra ngoài không? Tôi Triệu Quang Diệu, tôi nói cho anh biết, nếu anh dám phát tán nó ra ngoài, tôi sẽ cho anh biết hai chữ hối hận viết như thế nào. Được. Vương Phong, Lâm Nguyệt Nguyệt, hai người cứ đợi đấy. Nguyệt Nguyệt, không ngờ cô lại có năng khiếu như vậy. Trình độ món cà chua xào trứng đã đuổi kịp tôi rồi. Là gì dạy tốt, chứ vụng về như tôi, chân tay lóng ngóng thế này, sao mà học nhanh được chứ? Đúng rồi, dì ơi, dì dạy thêm cho con vài món mà Vương Phong thích ăn nữa nhé.
Là cô sao? Vương Phong đâu? Gọi anh ta ra đây. Tôi có việc tìm anh ta. Anh ấy không có ở đây. Cô có việc gì? Có thể nói với tôi. Tôi không có thời gian nói nhảm với cô. Vương Phong đâu? Mau gọi anh ta ra đây. Tôi đã nói rồi. Anh ấy không có ở đây. Lâm Nguyệt Nguyệt, cô là gì của anh ta vậy? Ngày nào cũng chạy đến nhà anh ta. Còn chưa xác định quan hệ mà đã muốn sống chung với người ta rồi. Xem ra tác phong của Đại Minh Tinh cũng chẳng ra gì nhỉ. Nguyệt Nguyệt là khách tôi mời đến. Cô ấy không giống cô, không lẳng lơ đi bám lấy người dâu. Tôi nghĩ tên mặt trắng của cô đến giờ vẫn chưa thừa nhận cô là bạn gái anh ta đâu nhỉ. Được rồi, ban đầu tôi chỉ muốn tốt bụng nhắc nhở hai người, nhưng giờ xem ra không cần thiết nữa. Tôi nói cho hai người biết, Vương Phong hôm nay không về được đâu. Lưu Yến. Vương Phong sao vậy? Lưu Yến, cô nói nhanh lên. Vương Phong rốt cuộc làm sao vậy? Bây giờ mới nghĩ đến chuyện cầu xin tôi thì muộn rồi. Mọi người đang làm gì ở cửa vậy? Vương Phong, xe của anh không phải bị xịt lốp sao? Sao lại về nhanh vậy? Tôi sợ mọi người lo lắng nên tôi đã gọi người của tiệm sửa xe đến kéo đi rồi. Đúng rồi. Sao cô biết lốp xe ta bị xịt? Cái đó ta nhớ ra rồi. Ta còn có việc, ta đi trước đây. Vương Phong, không sao là tốt rồi. Xe con bị hỏng, ngày mai con giao đồ ăn thế nào? Ta có cách. Alo, ly cà phê tôi vừa gọi, hạn cho anh trong vòng 5 phút đưa tới cho ta. Nếu không ta không chỉ cho ngươi đánh giá kém mà còn khiếu nại ngươi. Nhất định đừng khiếu nại, ta lập tức tới ngay. Giao cũng khá nhanh. Vẫn chưa tới. Trời ơi, sợ ai sang xịn. Đây chẳng phải là bạn trai cũ của Lưu Yến sao? Cà phê của cô. Vương Phong, ta muốn nói chuyện với anh. Ta và cô không có gì để nói. Ta thấy có người sắp phải hối hận rồi. Câm miệng cho ta. Nữ bộc Tiểu Nguyệt đến đón anh tan làm. Tiểu Nguyệt vất vả rồi, lát nữa nấu cơm khao cô. Ngài là Vương Phong sao? Chúng tôi có việc mời ngài qua một chuyến. Tiên sinh, các người có phải nhầm lẫn rồi không? Vương Phong không thể nào làm ra loại chuyện như vậy. Tiểu thư, đừng kích động. Quân Thành tập đoàn chúng tôi làm việc rất coi trọng chứng cứ. Nếu không liên quan tới hắn, chúng tôi tự nhiên sẽ thả hắn ra. Lần đầu tiên chồng tôi bị tố cáo, tôi cũng nói như vậy. Kết quả thì sao? Chính là hắn ta làm. Chồng ngươi là chồng ngươi. Vương Phong không giống những người đàn ông khác. Này, đừng đi chứ. Thằng nhóc, gan cũng không nhỏ, dám chạy đi quấy rối Kiều Nhị tiểu thư của Quân Thành tập đoàn chúng tôi. Ta không hiểu các ngươi đang nói gì. Biết Quân Thành tập đoàn chứ? Tập đoàn tài chính lớn nhất toàn cầu, công ty đầu tư trực thuộc Tô thị gia tộc. Vậy thì có quan hệ gì với ta? Nói đi, ngươi không đàng hoàng, giao đồ ăn của ngươi chạy đi quấy rối Kiều tiểu thư, rốt cuộc có mục đích gì? Quấy rối sao? Không phải các ngươi rốt cuộc đang nói cái gì, còn giả vờ nữa hả? Ta căn bản không quen biết Kiều tiểu thư nào cả. Ngươi cứ đợi đấy. Chồng ngươi đã khai rồi. Sao có thể? Vương Phong không thể nào đi quấy rối người khác. Không nói ngươi kích động như vậy làm gì? Người nhà của Lưu Lâm ở đây này. Chồng ngươi bịa đặt. Bản thân là nhân tình bí mật của giám đốc tài vụ tập đoàn chúng tôi sẽ bị tập đoàn chúng tôi khởi tố. Người nhà của Vương Phong có. Ngươi còn vanh váo lắm cơ. Đàn ông nhà ngươi quấy rối Nhị tiểu thư nhà chúng ta
Nhưng mà hắn ta mồm mép, đến giờ vẫn chưa khai. Nhưng mà chúng ta có đầy cách sẽ khiến hắn nhận tội. Chuyện chưa từng làm sao mà nhận? Quả nhiên là vợ chồng. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ phải không? Đây chính là bằng chứng. Sao, cạn lời rồi chứ gì? Sao trông cô quen mắt thế nhỉ? Lâm Nguyệt Nguyệt, đại minh tinh Lâm Nguyệt Nguyệt. Anh vừa nói video là ngày 15 tháng 10, quay lúc 9 giờ tối. Đúng rồi, tối hôm đó Vương Phong ở cùng tôi mà. Ở cùng với cô. Vậy tối hôm đó hai người ở đâu? Chúng tôi ở phía tây thành phố, công viên Ngọc Đàn. Chính là khu rừng nhỏ phía tây thành phố. Tối muộn rồi, cô với Vương Phong làm gì trong rừng vậy? Chẳng lẽ... Nói mau, làm gì? Chúng tôi, hai người. Đó là lần đầu tiên tôi. Lần đầu tiên tận mắt thấy đom đóm. Đom đóm. Tối hôm đó Vương Phong dẫn tôi đi công viên Ngọc Đàn bắt đom đóm. The film was translated and narrated by M Media. Lâm Nguyệt Nguyệt cho tôi xem ảnh rồi. Tối đó cô ấy với Vương Phong đúng là ở trong công viên bắt đom đóm. Tôi đã gọi điện hỏi công ty giao đồ ăn. Ngày xảy ra vụ việc, Vương Phong đúng là có xin nghỉ. Có thể tra được cụ thể người nhận đơn là ai không? Đang tra. Nhưng mà đã tra ra được số điện thoại của người giao hàng. Đúng là không phải Vương Phong. Nhưng mà trong video rõ ràng xuất hiện là mặt của Vương Phong mà. Vương tiên sinh, hình như là hiểu lầm rồi. Đúng là chúng tôi nhầm. Mong ngài lượng thứ. Mời ngồi. Mời. Vương tiên sinh, tôi đại diện Quân Thành tập đoàn, xin lỗi ngài. Xin lỗi thì khỏi. Tôi có một việc muốn nhờ. Mong hai vị có thể giúp tôi một chút. Ngài cứ nói. Chỉ cần tôi có thể giúp được, chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Hai người nói, người đàn ông trong video trông giống tôi. Tôi muốn hai vị giúp tôi điều tra rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra. Chuyện này cũng là điều đang làm phiền chúng tôi. Chuyện này liên quan đến sự an toàn của Kiều tiểu thư nhà chúng tôi. Quân Thành chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức điều tra chân tướng. Ngài cứ yên tâm, chỉ cần có bất kỳ tiến triển gì, chúng tôi sẽ báo cho ngài ngay lập tức. Mẹ con về rồi. Về rồi. Sao hôm nay về muộn thế? Mẹ con hỏi mẹ một chuyện này, con có anh em nào khác không? Không, mẹ chỉ có mỗi một đứa con trai cưng là con thôi. Vậy có anh em họ hàng nào không? Anh em họ hàng sao? Vâng, tại vì bạn con nó nói gặp một người rất giống con, nên con nghĩ liệu có phải là... Không có đâu. Họ hàng bên nội của con đã mất từ lâu rồi. Mẹ chắc chắn chứ? Rất chắc chắn. Vậy bố con tên gì? Sao tự nhiên lại hỏi chuyện này? Con Vương Phong, con nhớ kỹ cho mẹ. Từ giờ trở đi, ở trong nhà này, con không được nhắc đến bố con nữa. Cứ coi như người này chưa từng tồn tại. Cái gì? Để Vương Phong chạy thoát rồi? Lũ vô dụng. Làm ăn kiểu gì vậy? Triệu tiên sinh, bình tĩnh nào. Ông bảo tôi bình tĩnh. Tôi đã cho hắn ta những 100 vạn. Ông biết hắn ta lấy tiền của tôi làm gì không? Đi về vãn người phụ nữ của tôi, đập xe của tôi. Ông còn bảo tôi bình tĩnh. Còn Lâm Nguyệt Nguyệt nữa, cái con đàn bà không biết điều đó. Tôi hạ mình năn nỉ cô ta. Cô ta lại mỉa mai tôi. Triệu tiên sinh, xem ra ông rất ghét cả hai người họ. Luật sư Lưu, chẳng lẽ tôi thể hiện chưa đủ rõ ràng sao? Vậy anh có muốn cho Vương Phong này một lần nữa trắng tay, còn Lâm Nguyệt Nguyệt phải hối hận, khóc lóc cầu xin anh tha thứ không?
Tôi có một kế. Có thể một mũi tên trúng hai đích. Tần Di Phi, fan tư sinh của Lâm Nguyệt Nguyệt. Nguyệt Nguyệt tỷ, em mang đồ diễn của chị tới rồi đây. Em là nhà tạo mẫu mới sao? Trước đây chị chưa gặp em bao giờ. Nguyệt Nguyệt tỷ không nhớ em sao? Em là fan cuồng của chị đó. Vậy sao? Em còn có cả chữ ký của chị nữa này. Dù chị không nhớ em, nhưng em sẽ không bao giờ quên chị. Lâu rồi không gặp. Tần Di Phi. Gương mặt của cô. Sao? Tôi sang Hàn Quốc phẫu thuật thẩm mỹ theo khuôn mặt của cô đó. Thế nào? Đẹp không? Chuyện trước kia tôi đã bỏ qua rồi. Tại sao cô còn đeo bám tôi mãi thế? Đừng mạnh tay thế. Đau lắm. Nguyệt Nguyệt tỷ, lần này em không phải đang theo dõi chị đâu. Giờ em cũng là diễn viên rồi. Đùa chút thôi mà. Sao chị hung dữ vậy? Đùa. Cô làm fan cuồng của tôi những 3 năm trời. Cạy khóa của ta, ngủ trong bồn tắm của ta, mặc quần áo của ta, còn quăng quần lót vào trong ấm nước của ta. Ngươi nói với ta ngươi đang đùa sao? Nguyệt Nguyệt tỷ, đừng giận dữ như vậy mà. Đã nhiều năm rồi, ta sớm đã nghĩ thông rồi. Ta đã không còn mê luyến người nữa. Ta quyết định trực tiếp biến thành ngươi. Ngươi trực tiếp nghỉ hưu an dưỡng là được rồi. Ngươi chẳng phải sớm đã muốn rút khỏi giới giải trí rồi sao? Cô mơ đi. Đợi lát nữa trận đấu đầu tiên chính là chúng ta đóng đối thủ. Chúng ta còn phải lên sân khấu trình diễn nữa chứ. Nhưng ngươi yên tâm, ta đã tìm người sắp xếp. Vai diễn của chúng ta đâu vào đấy rồi. Xem, ta đây diễn đại tiểu thư xinh đẹp, còn ngươi thì diễn người hầu của ta. Thế nào, có phải rất phù hợp với thân phận của chúng ta? Rất xứng phải không? 30 phút sau. Nguyệt Nguyệt, đói bụng rồi chứ? Nào, ăn chút gì đó đi. Sao vậy? Chẳng lẽ ban giám khảo nhãn lực lại kém đến vậy sao? Xin lỗi. Là ta ăn nói vụng về quá, lại khiến cô buồn lòng rồi. Cô hết buồn nhanh vậy, sao lại không buồn chứ? Ta tại sao phải buồn? Ta thắng trận đấu rồi. Anh thấy ta vừa rồi diễn tốt chứ? Sao lại chẳng có chút cảm giác bất ngờ nào vậy? Không phải, ta biết ngay là cô sẽ thắng mà. Bạn diễn của ta cướp vai diễn đại tiểu thư rồi. Cô ta tưởng mình diễn vai mỹ nhân là có thể lấn át ta, nhưng cô ta không biết rằng người dung mạo tầm thường mà diễn đại mỹ nhân ngược lại sẽ bị khán giả ghét bỏ. Anh nói xem, cô ta tự lấy đá ghẻ chân mình, có phải rất nực cười không? Quả thật là không được thông minh cho lắm. Tần Di Phi, ngươi thấy ta nói có đúng không? Ta khuyên ngươi học làm người trước học nghệ, bớt làm mấy trò tà môn ngoại đạo này đi. Cảm ơn Nguyệt tỷ, thật là được dạy bảo. Nhưng mà Lâm Nguyệt Nguyệt, bao nhiêu năm rồi, sao ngươi vẫn chẳng có chút tiến bộ nào cả? Để ngươi thắng trận đầu tiên chỉ là một phần trong kế hoạch của ta mà thôi. Tiếp theo, chúng ta cứ chờ xem. Lâm tỷ, có tin tức cần tỷ xem qua. Tin tức gì? Về Tần Di Phi. Chuyện gì?
Cô ta nói màn trình diễn đầu tiên của cô ta bị thất bại là do tỷ trên sân khấu trực tiếp tát cô ta một cái, tát đến choáng váng, nói bậy. Tần tiểu thư, màn kịch trên sân khấu này diễn chẳng ra gì cả. Vở diễn dưới sân khấu diễn cũng ra trò đấy chứ. Lúc đó không phải cô đang ở giữa sân khấu, muốn tôi thật sự tát cô sao? Tôi đã 3 lần từ chối. Là cô quỳ xuống cầu xin tôi mới đồng ý. Vậy thì sao? Có người khác làm chứng cho cô không? Cô và trợ lý của cô chẳng phải đều thấy cả rồi sao? Vậy thì sao? Trợ lý của tôi sẽ làm chứng cho cô sao? Nguyệt tỷ, lần sau gặp chuyện này cẩn thận một chút. Dù sao chuyện này cô nói không rõ đâu. Sàn nhà trơn quá. Cô xem, cô ngã rồi kìa. Xung quanh đây cũng chẳng có ai. Không ai làm chứng cho cô. Biết làm sao bây giờ? Cô đúng là đã khôn hơn rồi đấy, nhưng vẫn chưa đủ tàn nhẫn. Đàn bà như cô, ngày ngày chìm đắm trong tình yêu, một bụng oán khí, vĩnh viễn không thể nào tàn nhẫn được. Nếu cô thật sự có bản lĩnh thì đánh tôi đi. Cô im miệng đi. Tôi chưa từng thấy ai lại xin ăn đòn như thế. Cô đánh tôi đánh cô thì đã sao? Tôi muốn đánh cô không phải chỉ 1-2 ngày rồi. Biết thế, tôi ở trên sân khấu đã đánh cô thêm vài cái rồi. Khuôn mặt của tôi sang Hàn Quốc làm 300 vạn đấy. Lâm Nguyệt Nguyệt, tôi liều với cô. Tần Di Phi, cô điên rồi. Lâm Nguyệt Nguyệt, mau dừng tay lại cho tôi. Lâm Nguyệt Nguyệt, đánh người trên sân khấu thì thôi đi, bây giờ cô lại còn chạy đến phòng trang điểm của người khác để xả giận. Cô có phải quá kiêu ngạo rồi không? Đạo diễn, đừng nói to như vậy, tôi sợ. Không sao, có tôi ở đây, sau này sẽ không ai dám bắt nạt cô nữa. Lâm Nguyệt Nguyệt, cô đừng có ỷ vào mình là bậc tiền bối trong giới giải trí mà bắt nạt người mới. Nếu không phải trợ lý của Di Phi kịp thời cầu cứu tổ chương trình, cô có phải đánh mất mạng người ta rồi không? Đạo diễn, cứu người nào lại, dẫn theo cả đống phóng viên thế này. Rõ ràng là một cái bẫy, đang chờ ngài sập đấy. Cô đánh người còn lý lẽ sao? Cô xem, cô đánh Di Phi ra nông nỗi này rồi. Minh tinh nổi tiếng Lâm Nguyệt Nguyệt ta diễn viên mới trong phòng trang điểm. Diễn viên mới Tần Di Phi rơi lệ tại hiện trường. Đạo diễn Lưu Minh Nhân nghiêm khắc ngăn chặn hành vi bắt nạt của Lâm Nguyệt Nguyệt. Cô làm tôi quá thất vọng. Cho dù là một cái bẫy, chẳng phải cô cũng tự nhảy vào đó sao? Cô chẳng lẽ không đánh người sao? Đợi đã. Nguyệt tỷ, tôi mong cô được hạnh phúc. Như vậy cô sẽ không có nhiều oán khí như vậy, có thể làm người tốt. Cảm ơn cô. Ta cũng tặng người một câu, mong người trước tiên học làm người đi đã. Alo, Nguyệt Nguyệt, ta bây giờ liền chạy qua đó, có ta ở đây không cần sợ. Tiên sinh, gia chủ nhà ta có việc muốn mời ngài bàn bạc. Nguyệt Nguyệt tỷ, người có phải ở đây không? Chẳng lẽ tự mình trốn ở bên trong lén lút khóc sao? Nguyệt Nguyệt tỷ, người có chuyện gì cứ nói ra, cho ta vui vẻ một chút. Tìm được ngươi rồi, Nguyệt Nguyệt tỷ. Ta có một kế, có thể nhất tiến hạ song điêu. Nói nghe thử. Như vậy đối phó Vương Phong là không có tác dụng. Hắn vốn dĩ chẳng có gì, còn có cái gì sợ mất nữa chứ? Còn có Lâm Nguyệt Nguyệt phí hết tâm tư đi che chở hắn, không tự lượng sức. Đánh rắn phải đánh 7 tấc. Vương Phong quan tâm nhất cái gì? Cái gì?
Lâm Nguyệt Nguyệt chứ còn gì nữa. Thay vì phí tâm tư đi đối phó Vương Phong, không bằng trực tiếp bôi nhọ danh tiếng của Lâm Nguyệt Nguyệt. Đợi cô ấy không còn là cái minh tinh cao cao tại thượng kia nữa. Đến lúc đó, Vương Phong còn muốn cô ấy nữa không? Đến lúc đó, tình yêu, sự nghiệp của Lâm Nguyệt Nguyệt đều không còn nữa. Nàng ấy chẳng phải khóc lóc kêu gào qua cầu xin anh tha thứ cho cô ấy sao? Cao tay, thật sự là cao tay. Nguyệt Nguyệt tỷ, nếu tỷ không thích vai diễn này, lần sau ta tìm người đổi cho tỷ một cái khác nha. Nếu ngươi còn dám gọi ta là Nguyệt Nguyệt tỷ, ta liền xé rách miệng ngươi ra. Lâm Nguyệt Nguyệt, cho ngươi lắm mồm, ngươi đừng đánh nữa. Cái bô của ngươi đã đổ lên đầu ta rồi, ta cứ đánh ngươi một trận ra trò rồi nói sau. Nói xem, ngươi còn dám giở trò mèo nữa không? Ta không dám nữa. Thề cho ta xem, nếu không ta sẽ đâm cái mũi giả của ngươi vào trong óc ngươi đấy. Ta thề, ta không dám nữa rồi. Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Nguyệt Nguyệt tỷ, Lâm tiểu thư, sao cô vẫn chưa về? Tôi đang đợi bạn trai tôi đến đón tôi, muộn thế này rồi mà vẫn chưa đến. Liên quan gì đến cô? Nếu cô không có việc gì thì mau đi đi, thì đừng ở đây gây phiền phức cho người khác. Tôi cũng đang đợi bạn trai tôi đấy. Lâu rồi không gặp, Lâm tiểu thư. Triệu Quang Diệu, tôi đã nói rất rõ ràng rồi, tôi sẽ không ký hợp đồng với công ty của anh. Tôi e là cô hiểu lầm rồi. Tôi đến đón nghệ sĩ của công ty chúng tôi, Tần Di Phi. Cô ấy cũng giống như cô, đều là những diễn viên rất có thiên phú. Hơn nữa, hai người trông cũng có vài phần giống nhau. Tuy nhiên cô ấy vẫn cần học hỏi từ bậc tiền bối như cô. Dù sao Tần Di Phi cũng trẻ hơn cô nhiều. Vậy chúng ta sẽ không làm lỡ thời gian của Lâm tiểu thư đứng ngoài trời lạnh nữa. Tôi còn phải đưa Tần tiểu thư về. Xét cho cùng có những người thà ngồi khóc ở ghế sau xe giao đồ ăn, cũng không muốn cười trong xe mạch. Cô thấy có kỳ lạ không? Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi. Vương Phong, anh đã hứa sẽ đến mà. Chẳng lẽ anh cũng lừa tôi sao? Diễn viên xuất sắc Trung Quốc mùa 1, lễ trao giải cuộc thi diễn xuất sẽ khai mạc sau nửa tiếng nữa. Quý vị khách mời hãy chuẩn bị sẵn sàng. Lâm lão sư, lát nữa lên sân khấu, cần ngài mặc bộ trang phục biểu diễn lần trước tôi đã mang đến cho ngài rồi. Được rồi, cảm ơn. Vừa rồi chúng ta đã công bố Á quân của cuộc thi diễn xuất lần này. Tiếp theo sẽ long trọng giới thiệu quán quân mùa đầu tiên của cuộc thi diễn xuất lần này. Đó chính là nữ diễn viên nổi tiếng Lâm Nguyệt Nguyệt. Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay để chào đón Lâm Nguyệt Nguyệt tiểu thư. Sao cô ta lại ăn mặc như vậy mà lên sân khấu được nhỉ? Chắc chắn là muốn gây chú ý, muốn câu view rồi. Thật là không có điểm dừng. Chúng ta hãy cùng chúc mừng một lần nữa Lâm Nguyệt Nguyệt tiểu thư giành được giải thưởng cao quý. Lâm Nguyệt Nguyệt tiểu thư trong phần biểu diễn đã dùng diễn xuất tinh tế của mình để dẫn đầu và giành được ngôi vị quán quân, thật sự là xứng đáng với danh hiệu. Xin chúc mừng. Tôi muốn tố cáo lý do Lâm Nguyệt Nguyệt có thể giành quán quân là vì thứ 6 tuần trước, tại một khách sạn cao cấp, cô ta đã giao dịch quyền sắc với nhà sản xuất chương trình. Cô đang nói bậy bạ gì vậy? Cô có bằng chứng không? Tôi đương nhiên có bằng chứng. Bằng chứng này là giả mạo. Tôi chưa bao giờ gặp riêng nhà sản xuất. Hơn nữa hôm đó tôi luôn ở cùng bạn trai tôi. Cô nói cô có bạn trai. Anh ta đâu? Cô dẫn anh ta ra cho mọi người xem đi. Chứng minh đi. Anh ta đâu?
Đừng quay nữa, mọi người đừng quay nữa. Quay nữa tôi sẽ báo, xâm phạm quyền riêng tư. Lâm tỷ, tỷ thay đồ trước đi. Lát nữa chúng ta đi cửa sau. Quần áo của tôi đâu? Tôi vừa treo ở đây mà, sao lại không thấy nữa rồi? Dì ơi, quần áo chúng tôi để ở đây đâu rồi? Dì có thấy không? Lúc nãy chuyên viên trang điểm nói đồ đạc trong phòng này đều không dùng nữa, nên tôi đã vứt hết đi rồi. Dì vứt đi đâu rồi? Tôi vứt vào thùng rác rồi. Xe rác vừa đến lấy đi rồi. Tất cả đều bị lôi đi rồi. Bọn người này quá đáng lắm rồi. Giờ phải làm sao đây? Kia chẳng phải minh tinh đó sao? Sao ăn mặc thế này lại ra ngoài đường chứ? Hay là mốt mới nhất nhỉ? Nhìn nhiều cũng thấy thời trang đấy chứ. Tôi thích Nguyệt Nguyệt. Cô ấy mới là người tôi nên trân trọng. Sinh nhật vui vẻ. Chỉ cần em bình an là đủ rồi. Hy vọng hôm nay chúng ta vẫn có thể trong biển người mênh mông gặp lại nhau. Vương Phong, anh rốt cuộc đi đâu rồi? Anh có phải gặp chuyện gì không? Nếu khi em cần anh mà anh lại không ở bên cạnh em, thì cả đời này em cũng không thể tha thứ cho mình. Biển người mênh mông này, chúng ta còn có thể gặp lại nhau không? Lâm tiểu thư, 300 vạn, chuẩn bị xong chưa? Tiểu Lục, ai cho phép anh vào nhà tôi? Tôi tất nhiên là mở cửa đi vào rồi. Mở cửa đi vào? Anh lấy đâu ra chìa khóa? Cô có biết điểm yếu lớn nhất của cô là gì không? Chính là quá tin tưởng người khác. Tôi tranh thủ lúc rảnh đã trộm một chiếc chìa khóa của cô, rồi lén lút đánh thêm một chiếc. Đừng đứng đó. Lại đây, ngồi đi nhanh, mời. Nói đi, có chuyện gì? Tiền. Chuẩn bị thế nào rồi? Tiền gì? Tất nhiên là tiền bịt miệng rồi. Cô không muốn những chuyện của cô bị đăng lên mạng chứ? Tôi có làm chuyện gì mờ ám đâu. Tin nóng hổi đây. Bạn trai mới của đại minh tinh Lâm Nguyệt Nguyệt lại là một phú hào bí ẩn. Này, cô nói xem mấy cái tài khoản truyền thông kia sẽ nghĩ thế nào? Thằng nhãi nhà họ Vương đó từ nhỏ đã là thứ không cha không mẹ. Lâm tiểu thư, nếu công chúng biết được bạn trai của cô không phải phú hào gì cả, mà là một người giao hàng thì sao? Vậy thì sao? Vậy thì danh tiếng của cô tiêu tan hết rồi. Cô nghĩ fan của cô sẽ nghĩ sao trong mắt họ? Lâm Nguyệt Nguyệt cao quý lạnh lùng, lại là bạn gái của một anh chàng giao hàng. Chụp đẹp đấy. Tôi thay mặt Vương Phong cảm ơn anh trước. Bớt lạc đề. Muốn ảnh thì đưa tôi 300 vạn. Đắt vậy sao? Thôi vậy, anh cứ đưa cho báo chí đi. Cô không lo lắng sao? Tôi có gì mà phải lo lắng? Tôi đường đường chính chính yêu đương, tôi lo lắng gì chứ? Nếu fan của tôi không chấp nhận được việc tôi yêu một người chân thành, thì họ không xứng làm fan của tôi. Nếu dư luận muốn bàn tán thì cứ để họ bàn tán. Anh cứ đưa cái này cho báo chí đi. Tôi cũng muốn cho cả thế giới biết người đàn ông của tôi nghiêm túc lên, trông cũng đẹp trai đấy chứ. Cô còn hơn cả tưởng tượng của tôi, đúng là có trời thật. Vài tấm ảnh mà đòi 300 vạn, quả thực là chưa đủ đô. Vậy nếu thêm vào đó cả video của cô với Vương Phong thì sao? Vậy có đủ đô chưa hả? Cái video gì vậy? Tôi với anh ta
có hành động thân mật gì đâu. Lấy đâu ra video chứ? Đừng có giả nai nữa. Video này chính là mặt của cô với Vương Phong. Chất lượng quay phim cũng khá ổn đấy chứ. Mỗi lần xem là tôi lại thấy sụp sôi. Chúng ta cùng xem nhé. Sao lại? Xem cô bình thường nghiêm nghị thế nào. Trên giường lại khá là dẻo miệng đấy chứ. Bỏ 300 vạn mua cái video này không đắt đâu nhỉ? Video quay cũng được đấy. Nhưng nếu là 30 đồng thì tôi sẽ cân nhắc mua một bộ. Đây là video của cô đấy. Cô không lo lắng sao? Người trong đó căn bản không phải là tôi. Người ta có nốt ruồi sau lưng, tôi thì không có. Đúng rồi, mấy người dùng AI ghép lại sao? Sao có thể chứ? Mấy người làm chuyện này cũng đâu phải 1-2 lần. Hồi đó vu oan Vương Phong quấy rối người khác cũng là dùng AI ghép lại sao? Đúng rồi, còn vu oan tôi với cái tên nhà sản xuất nào đó, bức ảnh đó cũng là AI ghép lại sao? Lục Hạo Thiên, tôi với anh không thù không oán, còn nâng đỡ anh bao nhiêu năm, anh lại báo đáp tôi như thế này sao? Sao? Còn muốn tát tôi, phải không? Lâm tiểu thư, trước kia lúc cô đang trên đỉnh cao, tôi còn gọi cô một tiếng Lâm tỷ. Bây giờ cô như chuột chạy qua đường, cô đấu lại được tôi sao? Trước kia thằng nhóc Vương Phong bị tôi đánh, còn có cô chống lưng. Bây giờ cô bị tôi đánh, ai chống lưng cho cô đây? Giả mạo thì đã sao? Chỉ cần mọi người biết là cô là được rồi. Có một nốt ruồi thôi mà, về Photoshop là xong rồi. Nói như vậy, anh là định đâm đầu vào tường, cũng không quay đầu lại. Nhất tâm chỉ muốn làm còn tốt thí mạng cho đám người đó thôi hả? Vương Phong, anh không phải bị đưa ra nước ngoài rồi sao? Chuyện tôi vẫn còn sống làm anh thất vọng lắm sao? Tôi cho anh một lời khuyên, khi nói chuyện với tôi thì hãy chú ý thái độ của anh. Nếu không, hai người bạn phía sau tôi sẽ không thích cái kiểu vô lễ của anh đâu. Thế mới đúng chứ. Xem ra anh cũng là người biết nghe lời khuyên đấy. Vậy tôi tặng anh thêm một lời khuyên nữa. Nếu bây giờ anh dừng tay, giao video và kẻ chủ mưu ra đây, ta sẽ nương tay với ngươi. Một video mà tốn 300 vạn, người bảo ta nộp thì ta phải nộp sao? Sở Ninh, đại tổng quản Tô gia tộc. Hai diễn viên này đóng phim cùng ngươi, tưởng lừa được ta ngu ngốc đến vậy sao? Đồ ngu, ai cho phép ngươi nói chuyện với chủ nhà ta như thế hả? Sở Ninh không thể nhịn được nữa. Đây là do ngài dạy tôi. Một đoạn video bịa đặt, ngươi cũng muốn đổi lấy 300 vạn sao? Video này có đủ đổi lấy mạng ngươi không? Trời ơi, cứu với! Sao có thể? Sao các ngươi lại có cái này? Giúp kẻ ác chuốc họa vào thân. Lục Hạo Thiên, ta không phải chưa từng nhắc nhở ngươi. Ta bảo ngươi sớm nói ra. Kẻ chủ mưu mà ngươi không chịu, vậy tội sỉ nhục nhị tiểu thư Kiều gia này, ngươi tự làm thì một mình gánh chịu đi, giao cho Kiều gia xử lý. Vương ca, Lâm tỷ, tha cho tôi đi. Đừng giao tôi cho Kiều gia. Giao cho Kiều gia thì tôi trầu trời mất. Kiều gia sẽ không lấy mạng ngươi đâu. Kiều gia chỉ khiến ngươi sống không toàn thây thôi. Lâm tỷ, coi như nể tình tôi với cô bao nhiêu năm nay, không có công cũng có khổ. Cô nương tay đi, tôi cái gì cũng làm. Tôi khai chính là Triệu Quang Diệu sai khiến tôi làm. Nghe được cái tên này từ miệng ngươi, thật sự khiến ta thấy càng ghê tởm hơn. Ta đã nói rồi, bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra khỏi người bạn gái ta. Biết trước như vậy, tại sao lúc đầu lại làm? 3 phút trước là cơ hội sống sót cuối cùng dành cho ngươi. Đáng tiếc ngươi chấp mê bất ngộ. Lôi đi. Khoan đã, tôi có lời muốn nói. Vương Phong, ta không biết ngươi dựa vào cách nào mà bám víu được Kiều gia. Kiều gia đúng là thế gia nhất nhì Nam tỉnh, nhưng nhà Triệu Quang Diệu cũng không phải hạng xoàng. Triệu phu nhân là một trong những người nắm quyền, rất có tiếng tăm ở Đế Kinh, nhà họ Tô. Ngươi cũng không muốn đắc tội với người có quyền thế như vậy đâu. Đế Kinh Tô gia, đúng, chính là Đế Kinh Tô gia. Nếu là kẻ thù của tập đoàn tài chính như vậy, ngươi nghĩ ngươi sẽ có kết cục tốt đẹp sao? Ta còn tưởng ngươi là một tên ngốc hoàn toàn, không ngờ còn có thể nói ra 1-2 câu có đầu óc. Đúng vậy, bất cứ ai là kẻ thù của Tô gia đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Nếu ngươi đã sớm biết đạo lý này thì tại sao lại đối đầu với chúng ta? Là ý gì?
Dù là Kiều gia, Triệu gia hay Tô gia, ta Vương Phong đều không sợ làm kẻ thù với bất kỳ ai. Vương Phong, ngươi vì một Lâm Nguyệt Nguyệt liền dám đắc tội Tô gia, ngươi tuyệt đối sẽ không có kết cục tốt. Nguyệt Nguyệt, ta đến muộn rồi, em không sao chứ? Vương Phong, 2 ngày nay anh đi đâu vậy? Một tiếng cũng không nói liền biến mất. Anh có biết ta lo lắng cho anh biết bao nhiêu không? Giai đoạn này đã xảy ra rất nhiều chuyện. Ta sẽ từng chuyện một giải thích cho em. Vương tiên sinh, lúc trước ngài đồng ý với tôi đến đây, chuẩn bị xử lý một việc nhỏ. Bây giờ đã qua nửa tiếng đồng hồ rồi, ngài nếu không nhanh chóng quay về, e rằng an nguy của Lạnh Đường sẽ gặp bất trắc đấy. Nguyệt Nguyệt, anh đi đi, ta đợi anh. Được, Sở Ninh, thầy ta chăm sóc Nguyệt Nguyệt thật tốt, ta bận xong việc sẽ quay lại. Vương Phong 2 ngày nay không chịu khổ gì chứ? Người bị Triệu tiên sinh để mắt tới rồi, không lo cho bản thân mình trước, lại đi quan tâm Vương tiên sinh. Đương nhiên, trong lòng ta, an nguy của anh ấy hơn bất cứ điều gì. Yên tâm, Vương tiên sinh, có ta chăm sóc, mọi chuyện đều tốt. Vậy thì tốt. Ngươi không hỏi quan hệ giữa ta và Vương tiên sinh sao? Khi anh ấy muốn nói cho ta biết, ta tự nhiên sẽ biết. Quả nhiên là người phụ nữ Vương tiên sinh yêu thích, người thật khiến ta phải nhìn bằng con mắt khác. Lục Hạo Thiên tên khốn này quả nhiên không đáng tin cậy, nhanh như vậy đã bị Quân Thành bắt giữ. Luật sư Lưu, bây giờ phải làm sao? Nếu như Lục Hạo Thiên bán đứng ta tiêu đời rồi. Triệu tiên sinh, xin hãy bình tĩnh. Bình tĩnh? Ta sắp trầu trời đến nơi rồi. Lục Hạo Thiên làm việc không đáng tin cậy, ta đã biết từ lâu rồi. Ngươi đã biết từ lâu, sao còn sắp xếp hắn đi tống tiền Lâm Nguyệt Nguyệt? Yên tâm, ta tự có diệu kế. Triệu tiên sinh, Tứ Hải Thương hội, ai mà không biết. Tứ Hải Thương hội là do Quân Thành lập ra. Người bảo ta đến Tứ Hải Thương hội. Luật sư Lưu, ngươi sợ ta mất mạng chưa đủ nhanh sao? Triệu tiên sinh, lúc này nếu ngươi không xuất hiện, chẳng phải sẽ tỏ ra ngươi rất chột dạ sao? Hơn nữa, cho dù ngươi chạy, ngươi có thể chạy đi đâu? Với thế lực của Kiều gia, sớm muộn gì cũng sẽ bắt ngươi về. Giờ phút này, nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Đến lúc đó, chắc chắn cô ta sẽ đến chứ? Yên tâm đi, dù cô ta không quan tâm đến an nguy của mình, cô ta cũng nhất định sẽ quan tâm tình hình gần đây của tên nhóc đó. Triệu công tử, lâu rồi không gặp. Ngươi là? Tôi là chủ tịch tập đoàn Vạn Hoa, Tiền Khánh Sơn. Chào anh. Có chuyện gì không? Triệu tiên sinh, tôi biết lần này ngài được mời tham dự Tứ Hải Thương hội. Tứ Hải Thương hội này là yến tiệc đỉnh cao của Quân Thành tập đoàn, lại càng quy tụ những thế gia danh tiếng khắp cả nước. Nếu có thể tham dự Tứ Hải Thương hội này, đối với mỗi thế gia mà nói, đều là vinh dự tối cao. Anh rốt cuộc muốn nói gì? Tôi và thân phụ ngài kết giao lúc ông ấy gặp hoạn nạn. Khi ông ấy xa cơ thất thế, cả nhà tôi lại càng đánh cược một nửa gia sản để tương trợ. Mới đó mà đã mấy chục năm trôi qua, ngài đã trở thành thượng khách của Quân Thành tập đoàn. Nếu ngài có thể tiến cử chúng tôi tham dự Tứ Hải Thương hội, cả nhà chúng tôi trên dưới sẽ vô cùng cảm kích. Chỉ với cái công ty nhỏ bé của các anh cũng xứng sao? Triệu tiên sinh, Vạn Hoa tập đoàn chúng tôi lăn lộn nhiều năm ở Thanh Hải, đã trở thành một trong những doanh nghiệp lớn nhất nhỉ? So với nhóm doanh nghiệp hàng đầu Nam tỉnh, cũng chỉ còn thiếu một bước nữa thôi. Anh cũng biết đấy, công ty của các anh vẫn chưa phải là doanh nghiệp hàng đầu Nam tỉnh. Tứ Hải Thương hội này chỉ dành cho những thế gia đỉnh cao. Chỉ với cái công ty nhỏ bé của các anh cũng xứng sao? Một tên ba hoa trích chòe, mồm mép tép diêu như anh cũng có thể tham dự Tứ Hải Thương hội. Vạn Hoa tập đoàn có gì không xứng? Tiền tiên sinh, Tứ Hải Thương hội rất hoan nghênh những doanh nghiệp có tinh thần cầu tiến như Vạn Hoa tập đoàn. Tôi đã lo liệu xong thủ tục tham dự cho ngài rồi, ngài cứ việc vào dự. Vị tiên sinh này, tôi thấy ngài tuổi còn trẻ mà khí chất bất phàm, chắc hẳn là một nhân vật phi phàm. Tuy tôi không biết ngài có quan hệ gì với Quân Thành tập đoàn, nhưng ngài đã ra tay giúp đỡ. Ân tình này của ngài, Vạn Hoa tập đoàn chúng tôi khắc cốt ghi tâm. Chỉ là việc nhỏ thôi, không đáng nhắc đến. Vạn Hoa tập đoàn chỉ trong 5 năm ngắn ngủi dưới sự dẫn dắt của ngài đã có thể từ một xưởng nhỏ trở thành một tập đoàn niêm yết, thật không dễ dàng. Tôi rất lạc quan về triển vọng của Vạn Hoa. Mời ngài đi lối này. Đa tạ.
Vương Phong, sao anh lại tới đây? Tứ Hải Thương hội là do tôi tổ chức. Tôi không đến thì làm sao các người tổ chức được? Ai mà chẳng biết. Tứ Hải Thương hội này là do Quân Thành tập đoàn tổ chức. Tôi không biết anh đã dùng thủ đoạn gì để bám víu vào nhị tiểu thư nhà họ Kiều, nhưng anh lại dám nói thương hội này là do anh tổ chức. Vương Phong, anh có phải là chán sống rồi không? Anh còn dám sai người đi quấy rối nhị tiểu thư nhà họ Kiều. Ai mà chán sống bằng anh chứ? Vu khống. Ta với Kiều nhị tiểu thư không thù không oán, ta cần gì phái người đi quấy rầy cô ta? Hơn nữa, ai mà không biết quyền thế tập đoàn Quân Thành là địch với Quân Thành chẳng khác nào là địch với Nam Tỉnh. Cho dù là ta cũng phải kiêng dè 3 phần. Không ngờ ngươi còn biết mấy cân mấy lượng của mình. Còn ngươi, Vương Phong, hồ giả hổ uy, cầm lông gà làm lạnh tiến. Quân Thành biết ngươi cuồng vọng thế này không? Nhà chúng ta với Kiều lão gia tử cũng coi như là chỗ quen biết cũ. Đến lúc đó ta sẽ cho Kiều lão gia tử biết một con cún mà ông ta nuôi lại muốn leo lên đầu của ông ta. Kiều Tùng Đô, ngươi với ông ta chắc không thân thiết gì đâu nhỉ? Ngươi vậy mà dám trực tiếp gọi đại danh của Kiều lão gia tử. Ta đã nói rồi, Tứ Hải Thương hội là vì ta mà lập nên. Ta có thể đến là vinh hạnh của Kiều Tùng Đô. Được thôi, Vương Phong, hy vọng lát nữa ở Thương hội khi gặp Kiều lão gia tử, ngươi vẫn có thể cuồng vọng thế này, vẫn còn nhớ những lời ngươi vừa nói. Không nhớ cũng không sao, ta có thể tường tận kể lại giúp ngươi chuyển lời cho Kiều lão gia tử. Được thôi, chỉ là e là ngươi không có tư cách gặp mặt Kiều Tùng Đô. Tư cách? Ta không có tư cách. Ngươi đang nói gì vậy? Ngươi chỉ là tên giao hàng thối tha. Nói như vậy, ngươi có phải nên cảm ơn ta không? Những gì ngươi đang có, tất cả đều là nhờ ta ban cho. Không có ta, ngươi có thể tiếp xúc với giới thượng lưu. Ngươi vẫn là một thằng nhóc nợ nần chồng chất. Không có ta, ngươi vẫn còn ở ngoài đường lớn hứng gió Tây Bắc mà giao hàng đấy. Nói như vậy, vậy ta cũng coi như là cha mẹ tái sinh của ngươi rồi. Nếu ta bảo ngươi quỳ xuống khấu đầu 2 cái, gọi một tiếng ba ba, cảm ơn cũng không quá đáng đâu nhỉ? Con trai, nếu ngươi không muốn để ta kể lại bộ dạng thảm hại của ngươi cho Kiều nhị tiểu thư biết, thì mau quỳ xuống cho ta bồi lễ tạ lỗi. Tạ lỗi? Ngươi đùa ta sao? Tạ lỗi? Thả lão tử ra, nếu không tạ lỗi. Quá tam ba bận, xin lỗi. Tô tiên sinh hôm nay đặc biệt dặn dò phải nể mặt Kiều Tùng Đô một chút. Hay là thôi, Tứ Hải Thương hội là một đại hội lớn của Quân Thành, ta thật sự không muốn làm phiền niềm vui tao nhã của Kiều lão gia. Họ Triệu kia, hôm nay người thật may mắn, một cái khấu đầu chỉ đổi được một cái mạng quèn thôi. Nhục nhã hôm nay ta thế nào cũng phải báo. Nguyệt Nguyệt, sao cô lại tới đây? Chẳng phải anh mời tôi tới sao? Lâm tiểu thư thật là trung tình, nhưng hiện tại thân giá của Vương tiên sinh đã khác xưa rồi. Bên cạnh khó tránh khỏi sẽ có những bóng hồng vây quanh. Không biết Lâm tiểu thư còn quen không? Cảm ơn Triệu lão bản gọi bạn gái tôi tới đây. Bạn gái Vương lão bản thật xinh đẹp. Đại minh tinh, vừa xinh đẹp vừa hiểu chuyện, nhất là trên giường đặc biệt hiểu chuyện. Khi Lâm Nguyệt Nguyệt hầu hạ tôi, mỗi lần đều hầu hạ rất thoải mái. Vương Phong, chơi người đàn bà tôi chơi rồi, cảm giác thế nào? Họ Triệu kia, vừa rồi Vương tiên sinh ở dưới lầu nói với ngươi thế nào? Nhanh như vậy đã quên rồi sao? Kẻ ăn nói hàm hồ thì nên rửa sạch cái miệng của ngươi đi. Nhóc con, tôi đảm bảo đây là lần cuối cùng tha thứ cho ngươi.
The film was translated and narrated by Triệu tổng, M-Media. lâu rồi không gặp. Giang tổng, Triệu tổng, kiểu tóc mới của anh thật là khác biệt. Công ty điện ảnh của Triệu tổng gần đây ra mắt mấy siêu phẩm lớn. Có cơ hội chúng ta hợp tác nhé. Trần tổng, vị này là... Vị này chư vị không biết tinh chất Hải Lam Bảo và kem dưỡng ẩm Đại Bảo Bảo sao? Đương nhiên là từng nghe qua rồi. Đó là hai dòng sản phẩm siêu xa xỉ quốc tế thuộc tập đoàn Bồi Phong. Vị Vương tổng này chính là người phụ trách kinh doanh quốc tế của tập đoàn Bồi Phong. Kinh doanh quốc tế cụ thể là chỉ... Xin lỗi, cái này e rằng không tiện nói với mọi người. Có gì không tiện nói? Chẳng lẽ Vương lão bản sợ chúng tôi cướp mất việc làm ăn của anh sao? Tuy thực lực của tập đoàn Bồi Phong tầm cỡ như Quân Thành, nhưng chỉ một mảng kinh doanh quốc tế chưa đủ để Trương gia tôi tranh giành. Trừ phi cái gì? Trừ phi anh là lão tổng của Bồi Phong. Giang lão bản đừng nói đùa nữa. Nam tỉnh này danh gia vọng tộc nào mà Trương Khánh chết tôi chưa từng gặp qua. Hậu bối vô danh tiểu tốt nhà họ Vương này sao có thể là lão tổng của Bồi Phong được? Trương tổng nói đúng. Nếu anh không phải lão tổng Bồi Phong, vậy thì là cái gì? Cái kinh doanh quốc tế mà anh vừa nói e rằng là mua hộ chứ gì. Thằng nhóc, bị tôi nói trúng rồi chứ gì. Làm mua hộ cũng có thể coi là kinh doanh quốc tế sao? Tứ Hải Thương hội này đều là hào kiệt Nam tỉnh tới đây. Một kẻ làm mua hộ như anh thì lấy đâu ra tư cách ngồi vào đây? Vị Vương lão bản này nói mình làm kinh doanh quốc tế. Nếu nói là mua bán hộ cũng được tính là kinh doanh quốc tế, chẳng phải là khiến người ta cười cho rụng răng sao? Giang lão bản, đúng là để anh nói trúng rồi. Cậu thẳng thắn thật đấy, lại dám trước mặt mọi người thừa nhận làm ăn hợp pháp. Tôi có gì không thể nói. Làm mua bán hộ kiếm được mấy đồng còn không bằng nhà họ Giang tôi bố thí cho ăn mày. Cái thằng họ Vương này không biết đạp phải thứ bậy bạ gì mà lọt được vào Tứ Hải Thương hội này. Chắc là dựa vào việc mua bán hộ cho Kiều Nhị tiểu thư chứ gì. Triệu Quang Diệu, những lời tôi vừa nói chắc là anh quên hết rồi. Không dám. Lời Vương tổng nói tôi nào dám quên. Cái Tứ Hải Thương hội đường đường chính chính này đều là lập ra vì Vương tổng đấy. Vương tổng, đây là do chính miệng anh nói với tôi mà. Tứ Hải Thương hội là để nghênh đón thiên kim của Kiều tiên sinh, Kiều gia nhị tiểu thư mà thành lập. Ai mà chẳng biết, ai mà chẳng hay. Vị hậu sinh này, lời anh nói đúng là rất ngông cuồng. Anh có biết ngay cả đế kinh Tô gia cũng phải nể mặt Kiều gia 3 phần không? Quân Thành tập đoàn này với Tứ Hải Thương hội này há lại là thứ mà anh có thể đắc tội được sao? Còn anh vừa rồi là ý gì? Chẳng lẽ anh thật sự làm mua bán hộ? Anh, một kẻ làm mua bán hộ, lại còn muốn xông vào Tứ Hải Thương hội này? Bảo vệ, tôi muốn kiểm tra thân phận của người này. Vương Phong là khách, đi cùng tôi. Lâm tiểu thư, nửa tháng trước, tuy cô là diễn viên, nhưng dù sao cũng từng là ảnh hậu. Bây giờ cô thân bại danh liệt rồi. Đồ hạ lưu, đừng có chạy ra làm trò cười cho thiên hạ nữa. Tứ Hải Thương hội không phải lúc nào cũng là nơi mà lũ mèo mà gà đồng có thể vào được. Họ Lâm kia, mau dẫn thằng họ Vương cút đi. Đồ mua bán hộ, đừng giả vờ như không nghe thấy. Biết điều thì tự cút đi, nếu không bảo vệ sẽ lôi ra ngoài. Mọi người đều mất mặt. 1 phút. Nếu các người xin lỗi, tôi có thể cân nhắc cho các người một con đường sống. Cái gì? Anh bảo chúng tôi xin lỗi? Tôi không nghe nhầm chứ? Chúng tôi có lòng tốt, bảo anh tự cút đi. Anh lại còn ảo tưởng bắt chúng tôi xin lỗi anh. Xin hỏi tôi dựa vào cái gì mà phải xin lỗi anh? Chẳng lẽ dựa vào việc Tứ Hải Thương hội này là được lập ra vì anh sao? Tôi thấy anh say rồi. Uống 2 ngụm nước tiểu ngựa mà dám ở đây làm càn. Ở đây ai là không phải danh gia vọng tộc? Há gì ngươi tùy ý phóng túng? Bảo an, gọi Ngô tổng quản của các ngươi đến. 2 cái tên điên ông điên bà này ta thấy cũng coi bộ cũng xứng đôi đấy. Thừa dịp bây giờ còn thời gian, mau cút xéo đi. May ra còn làm được vài đơn hàng xách tay. Tối nay về nhà ăn cơm, gọi dễ đậu phộng nhắm rượu. Cũng không đến nỗi say xỉn đến mức này. Cứ thế để chúng quay về thì quá hời cho chúng rồi. Loại người không biết trời cao đất dày này sớm muộn cũng trở thành tai họa của Nam tỉnh.
Giang tiên sinh nói đúng, không biết trên dưới mà làm bậy. Hai kẻ này căn bản không xứng sống lai lắt ở Nam Tỉnh. Khi nào tôi nói tôi làm hàng xách tay, ngươi chẳng phải thừa nhận. Ta nói đúng sao? Nếu ngươi không làm hàng xách tay, chẳng lẽ ngươi thật sự là tổng giám đốc Bồi Phong? Khoan đã, Giang lão bản, biết đâu vị Vương tiên sinh này thật sự có khả năng là ông chủ đứng sau tập đoàn Bồi Phong. Nếu tôi thật sự phải thì sao? Nếu ngươi thật sự phải, tôi dập đầu 3 cái cho ngươi. 3 cái không cần, 1 cái là đủ. Nhiều quá, ta cũng sợ giảm thọ. Ngươi, còn nửa phút. Đủ cho các ngươi dập đầu xin lỗi. Thời gian cũng đủ cho ngươi chạy trốn. Lát nữa Ngô tổng quản đến, e là ngươi muốn chạy cũng chạy không thoát. Mọi người làm sao vậy? Ngô tổng quản, thương hội Tứ Hải là thương hội đệ nhất Nam Tỉnh. Vậy mà loại chuột nhắt vô danh này cũng xứng vào đây. Mỗi vị khách của thương hội Tứ Hải đều là do tôi đích thân gửi thư mời. Sao ta không nhớ? Nhân vật như ngươi vào bằng cách nào? Tôi vào từ cổng chính. Có lẽ là thuộc hạ của tôi canh gác không nghiêm, để ngươi vào được. Ngươi trẻ, mau rời khỏi khách sạn của chúng tôi. Tôi nói đùa với ngươi thôi. Tôi không phải vào từ cổng chính, cũng không nhận được thư mời của ngươi. Tôi là do Kiều Tùng Đô đích thân mời, và vào từ lối đi dành cho khách quý. Ngươi, sao ngươi dám trực tiếp gọi đại danh của Kiều tiên sinh chúng tôi? Hết 1 phút rồi. Tiểu Ngô, đuổi 2 kẻ lại nhảy kia đi. Sở, còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Ngô tổng quản, sao phải khách sáo vậy? Gọi người lôi chúng xuống dưới là được rồi. 2 kẻ cuồng vọng vô tri. Tôi vừa nãy có lòng tốt bảo các người cút ngay, cứ phải đợi Ngô tổng quản đích thân đến đuổi các người ra ngoài. Nói đủ chưa? Ngươi là ai? Dựa vào đâu mà nói chuyện với ta? Trông cũng có chút nhan sắc. Biết điều thì ta khuyên ngươi mau xin lỗi Giang tổng. Nếu Giang tổng vui, có khi còn tha cho ngươi 1 mạng. Nếu không thì nói đủ rồi thì cút nhanh đi. Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay. Ngươi đang nói đùa gì vậy? Ta chính là gia chủ Giang gia ở Nam Tỉnh. Ngươi dám bảo ta cút? Ngô tổng quản, ông bảo chúng tôi cút. Ngươi lại vì mấy con tép diêu này mà bảo chúng tôi cút? Trương gia chúng tôi dù sao cũng là danh gia vọng tộc ở Nam Tỉnh. Giang tiên sinh lại là thương gia lừng lẫy hàng chục năm trên thương trường. Từ bao giờ chúng tôi phải chịu nhục nhã như vậy? Alo? Cái gì? Quỹ tín thác Giang thị bị đánh thủng? Sao có thể? Chưa được 1 phút mà. Người rốt cuộc là ai? Tôi đã nói tôi là ông chủ của Bồi Phong tập đoàn. Các người không tin? Không. Cho dù ngươi nói thật, ngươi thật sự là ông chủ của Bồi Phong, nhưng với cơ nghiệp trăm năm của Giang thị gia tộc tôi, quỹ tín thác không lý nào lại bị đánh thủng trong vòng 1 phút. Thân phận của ngươi tuyệt đối không đơn giản như vậy. Ngươi cũng khá thông minh đấy, nhưng ngươi đã hiểu ra quá muộn. 1 phút đã qua, bây giờ cầu xin đã quá muộn rồi. Cút về chuẩn bị tự triệt đường sống đi. Vương tiên sinh, chúng tôi có mắt như mù, gây ra đại họa này. Xin hãy cho tôi một cơ hội làm trâu làm ngựa cho ngài, tha cho tôi một con đường sống. Kẻ tầm thường như tôi mất cũng không đáng tiếc, nhưng Giang tiên sinh là bậc trưởng bối của biết bao danh gia. Hôm nay trước mặt các danh gia vọng tộc Nam Tỉnh, xin ngài hãy tha cho chúng tôi một con đường sống. Được, hôm nay tâm trạng ta tốt, ta sẽ cho các ngươi một con đường sống. Cảm ơn Vương tiên sinh. Không cần cảm ơn ta, ta nói là cho các ngươi một con đường sống. Lát nữa ta nói cút, ai trong các ngươi cút nhanh nhất, người đó sẽ có được con đường sống này. Còn kẻ cút chậm sẽ bị loan báo khắp Nam Tỉnh và bị tuyệt đường sống. Đừng ngây ra đó nữa, cút. Khánh Chiết, đợi ta với. Ta là trưởng bối mà, tha cho ta một con đường sống. Lão già đáng ghét này, tao cho mày đường sống, ta phải làm sao? Đi đi, sống mấy chục năm rồi, đủ vốn rồi. Khánh Chiết, kẻ vướng víu đã xuống đài. Triệu Quang Diệu, hôm nay ngươi đến, rốt cuộc là tính toán gì?
Ngươi cứ nói thẳng ra đi. Không ngờ Kiều gia lại coi trọng ngươi như vậy, để ngươi tiếp quản Bối Phong tập đoàn. Tên ăn bám, chỉ biết núp sau lưng đàn bà. Sao quay? Vương Phong, ăn bám, cảm giác thế nào? Ta còn tưởng ngươi có bao nhiêu bản lĩnh, hóa ra chỉ là đứng sau lưng một người đàn bà khác thôi. Triệu Quang Diệu, chính ngươi là tên ăn bám nhu nhược, lại tưởng đàn ông cả thiên hạ đều giống ngươi sao? Vương Phong không giống vậy. Vương Phong có thể được Kiều tiên sinh coi trọng, trở thành thượng khách của Tứ Hải Thương hội là dựa vào năng lực của chính mình. Còn ngươi, dựa vào vợ ngươi mới có được tấm vé vào cửa này thôi. Lâm Nguyệt Nguyệt, đây là chuyện giữa ta và Vương Phong. Ngươi là đàn bà đừng xen vào. Vương Phong bây giờ là đàn ông của tôi. Chuyện của anh ấy chính là chuyện của tôi. Hay cho một màn vợ chồng tình thâm. Nhưng Vương Phong này không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Anh ấy tiếp quản Bối Phong tập đoàn, ngươi cũng là vừa mới biết. Chuyện lớn như vậy anh ấy chưa từng nói với ngươi. Trước đây khi ngươi bị Tần Di Phi ức hiếp, bị Tần Di Phi chỉ thẳng mặt mắng, ngươi câu dẫn nhà sản xuất, anh ấy có đứng ra làm chứng cho ngươi không? Vương Phong ơi Vương Phong, ngươi rốt cuộc có bao nhiêu chuyện giấu Lâm Nguyệt Nguyệt? Hay là ngươi đã câu được nhị tiểu thư Kiều gia, vứt bỏ người tình cũ? Này rồi, Nguyệt Nguyệt, ta đã nói với ngươi rồi, hạng đàn ông nghèo hèn không đáng tin. Sao đã đến Hoàng Hà, ngươi vẫn chưa hết hy vọng? Đến nước này, ngươi vẫn còn bênh vực hắn. Năng lực và nhân phẩm của Vương Phong còn chưa đến lượt ngươi nghi ngờ. Được, cái tát này đánh đủ mạnh rồi. Ta vốn nghĩ đến tình nghĩa trước đây của chúng ta sẽ nương tay với ngươi, nào ngờ ngươi vì tên giao hàng hèn mọn này mà hết lần này đến lần khác làm tổn thương ta. Ngươi vì một tên giả tạo làm màu như vậy, ngươi thấy đáng sao? Kẻ giả tạo làm màu là ngươi mới đúng, còn Vương Phong mới là người đáng để tôi từ bỏ tất cả để bảo vệ. Nguyệt Nguyệt, em có phải ngốc không? Đến lúc này rồi mà em vẫn lao vào trốn sau lưng ta đi. Cái gì mà từ bỏ tất cả? Em xem em nói lời nói ngớ ngẩn gì vậy? Nhớ kỹ, từ nay về sau ta sẽ không để em chịu một chút uất ức nào. Đúng là một đôi cẩu nam nữ. Những lời tình cảm các ngươi nói đều khiến ta cảm động. Là không biết sắp tiêu đời rồi, chuẩn bị cùng nhau tuẫn tình sao? Tiêu đời thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó không. Cảm tạ hai vị đã diễn cho mọi người một vở kịch tình thâm ý thiết hay như vậy. Đừng vội, lát nữa Kiều tiên sinh đến mới có trò hay để xem. Triệu tiên sinh, nếu ngươi không muốn mất thảm thì nhân lúc Kiều tiên sinh chưa tới, bây giờ đi còn kịp. Nhân vật chính còn chưa xuất hiện, tại sao ta phải rời đi trước? Ta còn muốn xem cho kỹ Lâm Nguyệt Nguyệt này sẽ có kết cục gì. Kẻ nào dám gây sự ở đây? Kiều tiên sinh, Triệu gia ở Nam Tỉnh cũng có chút danh vọng. Triệu tiên sinh ở đây ồn ào như vậy là sao? Kiều tiên sinh, ngài không biết đấy thôi, tôi kích động như vậy đều là vì Kiều gia mà bất bình. Nghe đồn mấy hôm trước Thiên Kim Kiều gia ở nhà bị kẻ xấu quấy rối. Triệu Quang Diệu, người rốt cuộc đang tính toán gì? Lục Hạo Thiên đã bị giải đến Kiều gia. Hắn ta là chủ mưu, không những không chạy mà còn chủ động trước mặt Kiều tiên sinh nhắc đến chuyện Lục Hạo Thiên quấy rối nhị tiểu thư Kiều gia. Nhưng ta nghe nói mấy hôm nay tên côn đồ đó đã bị bắt. Kiều lão tiên sinh, ngài có muốn biết thân phận của hắn ta không? Nói ta nghe. Đến lúc đó chỉ cần ngươi chắc chắn ta nói như vậy, Kiều lão già sẽ tin sao? Nếu không, ngươi nghĩ Triệu gia nhiều binh hùng tướng mạnh như vậy, ta không chọn lại cố tình chọn tên ngu ngốc Lục Hạo Thiên này để làm việc cho chúng ta? Ta chính là coi trọng. Chuyện này nếu qua tay Lục Hạo Thiên mà làm thì chúng ta tiến có thể công, lui có thể thủ, thành hay không đều có người chịu trách nhiệm. Còn ta khi bày ra cái bẫy này đã sớm chôn sẵn manh mối. Đến lúc đó chỉ cần giao Lục Hạo Thiên cho Kiều gia, Kiều gia chỉ cần điều tra sơ qua sẽ phát hiện tất cả bằng chứng đều chỉ về một người.
Người thường không có cơ hội, cũng không có gan đến gần Kiều gia. Cho nên chuyện này phía sau chắc chắn có người ủng hộ. Tên côn đồ đó chính là một trong những người đang ngồi đây, là tay sai đắc lực của hắn ta, thân tín nhiều năm. Lâm Nguyệt Nguyệt, người sai khiến Lục Hạo Thiên quấy rối Kiều gia, người giải thích đi. Họ Triệu, người bớt ở đây ngậm máu phun người. Ta chưa bao giờ sai khiến Lục Hạo Thiên làm chuyện đê tiện như vậy. Nếu không phải có người đứng sau giật dây, thì Lục Hạo Thiên, một tên vệ sĩ nho nhỏ, sao dám quấy rối Kiều gia? Nếu có người sai khiến, thì đó cũng là người khác. Ai vậy? Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Mọi việc đều phải có bằng chứng. Không phải ngươi, một Lâm Nguyệt Nguyệt, hay là cái tên Lục Hạo Thiên kia. Nói là ai thì là người đó. Triệu Quang Diệu tự tin như vậy, dám đối chất trước mặt Kiều tiên sinh, e rằng đã sớm làm giả bằng chứng nhắm vào ta rồi. Bây giờ bằng chứng nhắm vào Triệu Quang Diệu chỉ có lời khai của Lục Hạo Thiên. Nhưng sau hôm nay, Lục Hạo Thiên đứng ra chỉ đích danh Triệu Quang Diệu, trong mắt người ngoài quả thực giống như bị ta sai khiến vu oan giá họa cho họ Triệu. Triệu Quang Diệu, chiêu này của ngươi thật là thâm độc. Làm sao bây giờ? Ta bây giờ phải làm sao? Triệu tiên sinh môi son răng trắng, sao có thể ngậm máu phun người như vậy? Người bôi nhọ thanh danh của một cô gái như vậy, chẳng lẽ không sợ báo ứng sao? Tôi cũng không muốn vạch trần Lâm tiểu thư. Tôi chỉ thấy Lâm tiểu thư tuổi còn trẻ mà không đi đường ngay. Tôi hôm nay vạch trần cũng coi như chúc cô ta sớm ngày tỉnh ngộ, quay đầu là bờ, đừng sai lầm nữa. Triệu tiên sinh, anh hiểu lầm ý tôi rồi. Quấy rối gì chứ? Chuyện hoang đường như vậy anh nghe ở đâu ra? Anh vu oan giá họa, làm bẩn thanh danh của tiểu thư Kiều gia. Ai mà không biết Kiều gia là đệ nhất thế gia ở Nam tỉnh, còn nhị tiểu thư Kiều gia là hòn ngọc quý trên tay Kiều gia. Làm sao có thể để đám mèo mà gà đồng đến gần? Hơn nữa, chuyện riêng của Kiều gia làm sao anh có thể biết được? Thì ra là vậy. Kiều tiên sinh chắc chắn không muốn chuyện con gái bị quấy rối lan truyền khắp nơi. Người có thể biết chuyện này chỉ có thể là kẻ chủ mưu. Hơn nữa, chuyện này bị Kiều tiên sinh giấu kín như bưng. Vậy mà Triệu Quang Diệu lại vạch trần ở Tứ Hải Thương hội. Với tính cách sấm rền giáo huấn của Kiều tiên sinh, chắc chắn sẽ không tha cho Triệu Quang Diệu. Họ Triệu, khôn lỏi lại bị khôn lỏi hại đời rồi. Ngô Cường, Kiều tiên sinh, mời ngài phân phó. Hậu sinh nhà họ Triệu ở Tứ Hải Thương hội của ta lớn tiếng ồn ào, khắp nơi tuyên truyền chuyện không đúng sự thật, lập tức đuổi ra khỏi Tứ Hải Thương hội, chiếu cáo Nam tỉnh, triệt đường sống. Biết rồi, Kiều tiên sinh, người tin ta. Ta đều bị luật sư của ta lừa gạt. Không, chuyện này là vợ ta xúi giục, là cô ấy xúi giục ta. Kiều tiên sinh, Triệu phu nhân, đây chính là người chồng tốt, người năm xưa con chọn đó. Kiều thúc thúc, ta đã nói rồi, người này tâm thuận bất chính, khuyên con sớm ngày rời xa hắn. Hôm nay quả nhiên rước họa vào thân. Vợ, sao em lại tới đây? Nếu không phải Vương Phong hôm nay gọi ta tới đây, ta cũng không biết sau lưng ta anh lại là người như vậy. Mồm mép toàn lời dối trá, tùy ý vọng vi, vong ân phụ nghĩa. Vợ, Triệu Quang Diệu, ngươi và vợ ngươi phu thê nhiều năm, đánh gãy xương còn liền gân. Ngươi một khi xảy ra chuyện, vợ ngươi thế tất sẽ dốc hết sức lực bảo vệ ngươi chu toàn. Không ngờ ngươi là kẻ vong ân bội nghĩa như thế, chỉ muốn phủi sạch trách nhiệm. Ngươi có biết hay không, Triệu phu nhân vốn dĩ muốn dùng toàn bộ gia sản nhà họ Triệu để bảo vệ ngươi bình an, mà ngươi không cần suy nghĩ, liền muốn dùng Triệu phu nhân để gánh tội thay. Hôm nay ngươi đã gây ra đại họa, ngươi chỉ còn một con đường sống, lại bị chính tay ngươi chém đứt. Ngô Cường, còn chờ gì nữa? Hai người các ngươi kéo Triệu Quang Diệu đi. Vợ ơi, vợ, cứu ta. Vợ ơi. Vương tiên sinh, thật thất lễ quá.
Tứ Hải Thương hội là hội nghị lớn nhất Nam tỉnh, đang trên đà phát triển, bị kẻ có dụng tâm khác nhắm vào, cũng là điều khó tránh khỏi. Tứ Hải Thương hội của ta vẫn chưa có năng lực lớn như vậy. Những kẻ có dụng tâm khác kia là nhắm vào Vương tiên sinh mà đến, phải không? Ý của Kiều tiên sinh là ta không nên tới đây sao? Đương nhiên không phải. Từ khi quyết định hợp tác với Vương tiên sinh thì đã chuẩn bị sẵn sàng đón nhận những sóng gió này rồi. Chỉ là đến sớm một chút thôi. Ở đây người đông miệng lưỡi. Vương tiên sinh vẫn nên theo ta đến phòng khách quý. Mời. Có thể mời được Vương tiên sinh đến, thật là vinh hạnh cho Kiều gia ta. Kiều tiên sinh quá khiêm tốn rồi. Không ngờ Vương tiên sinh còn trẻ tuổi như vậy mà đã gan dạ hơn người. Vừa rồi nhờ có Vương tiên sinh ra mặt giải nguy cho Kiều gia ta, chỉ là việc nhỏ thôi, không đáng nhắc đến. Vũ Manh, mau vào cảm ơn Vương tiên sinh. Kiều Vũ Manh, nhị tiểu thư Kiều gia. Vương tiên sinh, lần đầu gặp mặt mong được chiếu cố. Vị này chính là nhị tiểu thư Kiều gia, Kiều Vũ Manh phải không? Phải. Kiều tiên sinh tinh minh cường cán, lúc này gọi con gái ra, e rằng là có thâm ý khác. Hai người cứ trò chuyện trước đi, ta đi tiếp đãi khách một chút. Trà này còn chưa uống, chuyện cũng chưa trò chuyện. Kiều tiên sinh, không cần vội vàng rời đi như vậy. Người trẻ tuổi các cậu có nhiều chuyện để nói hơn. Ta, lão già này, ở đây chỉ thêm mất vui. Hôm nay, tất cả mọi người của Tứ Hải Thương hội đều là hướng về danh vọng của Kiều tiên sinh mà đến. Kiều tiên sinh nếu chưa nói được mấy câu đã rời đi, e rằng người khác sẽ nghĩ chúng ta có hiểu lầm gì đó. Như vậy thì không hay lắm. Khách sáo rồi. Vũ Manh, rót trà cho Vương tiên sinh. Không cần đâu, làm ăn mà, cần phải rộng kết thiện duyên. Nếu Kiều tiên sinh có ý muốn hợp tác với Vương mỗ, vậy chi bằng cùng ta đến hội trường. Ta sẽ giới thiệu cho ngài vài vị khách cũng được. Vương tiên sinh mời đi trước, ta sẽ đến ngay. Vũ Manh, dù con muốn sao trên trời, ba cũng sẽ nghĩ cách hái cho con. Nhưng lòng người đàn ông không thể cưỡng cầu. Con cũng thấy rồi đấy, Vương Phong, hắn không thích cưỡng ép. Mọi việc cứ từ từ thì sẽ thuận lợi. Giống như trà ngon này, phải từ từ thưởng thức. Ba, đừng nóng vội. Chuyện gì? Chúc mừng Vương tiên sinh. Từ khi ngài tiếp quản tập đoàn Bồi Phong, 7 dự án của tập đoàn đều có sự tăng trưởng đáng kể về hiệu suất. Ngài không chỉ nhanh chóng nắm vững tập đoàn Bồi Phong mà còn hoàn thành tốt hơn cả mong đợi cao nhất của chúng tôi. Đó là điều đương nhiên. Lúc đầu tôi tiếp quản Bồi Phong, tôi đã hứa sẽ mang lại một tương lai tốt đẹp hơn cho Bồi Phong. Chúc mừng ngài, ngài đã chứng minh được bản thân. Việc tôi hứa với các người đã làm được rồi. Vậy còn việc các người hứa với tôi thì sao? Nghi thức kế nhiệm gia chủ đã bắt đầu được chuẩn bị, chỉ còn chờ ngài xác nhận thời gian. Tôi nói không phải chuyện này. Mẹ tôi gần đây thế nào? Yên tâm, chỉ cần ngài kế nhiệm gia chủ, chúng tôi tự nhiên sẽ đảm bảo an toàn cho mẹ ngài. Sau khi hoàn thành nghi thức kế vị, sẽ để hai mẹ con đoàn tụ. Sự xuất hiện của ngài là hy vọng cuối cùng của Tô gia. Sau 20 năm hỗn loạn, xin ngài hãy tin tưởng, tôi còn quan tâm đến sự an nguy của mẹ ngài hơn cả ngài, bởi vì điều này liên quan đến sự nghiệp ngàn năm của Tô gia. Được, giờ tình hình đã ổn định, tôi cũng nên tìm cơ hội giải thích với Nguyệt Nguyệt một chút. Chuyện của Tô gia, cô ấy là người ngoài, không cần biết nhiều như vậy. Cô ấy không phải người ngoài. Ban đầu sở dĩ tôi không giải thích với cô ấy là vì các thế lực đang tranh giành nhau. Cô ấy biết càng ít càng an toàn, nhưng sự việc đến nước này, tôi nên thẳng thắn với cô ấy. Cô ấy đối với cậu quan trọng đến vậy sao? Chẳng lẽ cả Tô gia cũng không bằng một Lâm Nguyệt Nguyệt? Đó là điều đương nhiên. Ngày mai tiệc tại Tả Ngạn Paris, sắp xếp ấm cúng một chút, giúp tôi hẹn cô ấy nhé. Đừng nói là tôi mời, cứ nói là tiệc chiêu đãi thương mại. Tôi muốn cho cô ấy một bất ngờ. Hẹn ai? Còn có thể là ai nữa? Dĩ nhiên là bạn gái tôi rồi. Hoa tươi này có phải là không được tươi nữa rồi không?
Có cần đổi hoa mới không? Đây là hoa sáng nay mới từ Điện Nam vận chuyển đến. Nếu ngài muốn hoa mới thì chỉ có thể ra ruộng hái vài bông cho ngài thôi. Vậy thì mau sắp xếp người đi hái đi, không kịp nữa rồi. Hơn nữa khí hậu Long Thành hoàn toàn không thích hợp để trồng hoa hồng. Loại hoa hồng ngài chọn gọi là linh chi yêu tinh, vô cùng quý giá. Chỉ có trồng ở Điện Nam mới có thể phát triển tốt. Cứ yên tâm đi, bạn gái ngài nhất định sẽ thích. Sao cô buồn ngủ rồi? Con gái các cô đều buồn ngủ sớm vậy sao? Có phải bữa tiệc này tôi sắp xếp hơi muộn rồi không? Ngài gọi tôi dậy từ 3 giờ sáng để làm tóc cho ngài, thay đồ, sắp xếp địa điểm. Sao tôi không buồn ngủ được chứ? Phải. Mà cà vạt của tôi có cần đổi cái khác không? Thôi khỏi, ngài hết lần này đến lần khác đã thay hơn chục bộ đồ rồi. Tóc cũng gội 2 lần rồi. Bộ đồ ngài đang mặc rất hoàn hảo, hoàn toàn không cần thiết phải thay nữa. Được rồi. Mời vào. Sở Ninh, sao lại thế này? Tại sao Kiều tiểu thư lại đến đây? Theo lời dặn của ngài, tôi đã mời bạn gái ngài đến dùng bữa tối cùng ngài. Cái gì? Kiều tiểu thư từ nhỏ đã có hôn ước với ngài. Nếu ngài đồng ý kế nhiệm chức vị gia chủ, vậy thì Kiều tiểu thư dĩ nhiên là bạn gái chính thức của ngài. Sở Ninh, ai cho cô cái quyền tùy tiện hành động như vậy? Đừng quên thân phận của cô. Tôi đương nhiên biết thân phận của mình. Tôi là gia thần của Tô gia, chứ không phải thuộc hạ của riêng anh. Tôi làm mọi việc đều vì Tô gia. Nếu ngài làm điều gì trái với chuyện lợi ích của toàn bộ Tô gia, vậy xin hãy thứ lỗi cho tôi. Thật khó mà nghe theo được. Vương Phong, tuy chúng ta chỉ có duyên gặp gỡ 2 lần, nhưng em tự tin có thể làm bạn gái của anh thật tốt. Những gì Lâm Nguyệt Nguyệt có thể làm được, em cũng đều có thể làm được. Nhưng những gì Lâm Nguyệt Nguyệt không làm được, em cũng vẫn có thể làm được. Nghe nói anh thích linh chi yêu tinh, bông hoa này vô cùng tôn quý. Toàn bộ đại hạ chỉ có trang viên nhà chúng tôi mới có thể trồng ra được loài hoa quý giá như vậy. Anh có thích không? Nếu anh đồng ý kết thông gia với em nguyện ý dùng 1/2 cổ phần của Quân Thành tập đoàn để biểu hiện thành ý. Ngại quá, Kiều tiểu thư, bông hoa này tôi không thể nhận. Nếu không, bạn gái tôi sẽ không vui. Không sao cả, tôi không để tâm việc anh có bạn gái. Vương tiên sinh, anh muốn tìm bao nhiêu bạn gái cũng không thành vấn đề. Chỉ cần em là vợ hợp pháp của anh muốn có bao nhiêu bạn gái thì có bấy nhiêu bạn gái. Dù sao những người phụ nữ đó cũng chỉ là chơi đùa thôi. Em không quan tâm cô ta. Kiều tiểu thư thật sự là đại lượng. Anh suy nghĩ một chút. Bỗng dưng tôi không còn khẩu vị nữa. Không biết Kiều tiểu thư có phiền nếu tôi đi trước một bước không? Bông hoa này tôi cũng không cần nữa. Ném đi. Sở Ninh tỷ, em có phải nói sai rồi không? Mẹ của Vương Phong lúc trước chính là bạn gái của gia chủ tiền nhiệm Tô tiên sinh. Đợi sau khi sinh ra Vương Phong mới phát hiện Tô tiên sinh đã có gia đình. Chỉ là Tô phu nhân bản thân không thể sinh con, cũng không cho phép sự xuất hiện của những đứa con riêng khác, cho nên con của Tô tiên sinh vì nhiều nguyên nhân khác nhau mà mất. Chỉ có mẹ của Vương Phong mang theo cậu ta lẩn trốn khắp nơi mới tình cờ lưu lại cho Tô gia dòng máu cuối cùng. Quả nhiên vẫn là tôi đã chạm vào nỗi đau của cậu ấy. Nhưng tôi thật sự không phải cố ý. Sở Ninh tỷ, em còn hy vọng không? Yên tâm, liên minh giữa Tô gia và Kiều gia vững chắc không thể phá vỡ. Không phải dựa vào Vương Phong một mình có thể chống lại. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Tôi cũng không ngờ Vương Phong lần này lại kiên quyết như vậy. Xem ra cô họ Lâm kia cũng khá biết cách nắm bắt đàn ông. Mong chờ Vương Phong hồi tâm chuyển ý là không thể nào. Chuyện đã đến nước này, chỉ có thể ra tay từ Lâm Nguyệt Nguyệt. Lâm tiểu thư, đồ ăn của cô đây. Cảm ơn nhé.
Vương Phong, anh làm em hết hồn. Anh có mang quà cho em nè. Đẹp thật đấy. Tiếc là chỉ có một bông. Dĩ nhiên không chỉ một bông. Đi theo anh. Nhiều hoa quá. Tất cả đều tặng em sao? Không phải. Quà tặng em là chiếc xe này. Xe. Sau này anh chính là tài xế riêng của em. Nguyệt Nguyệt. Anh nghe máy đi, công việc quan trọng. Alo. Cái gì? Bắt buộc phải đến ngay bây giờ sao? Không sao, anh cứ lo việc đi. Không cần nói nữa. Em biết. Bận xong rồi, nhớ về sớm nhé. Anh còn nợ em một lời giải thích đấy. Đợi anh bận xong việc, anh sẽ quay lại ngay. Đúng rồi. Ngày kia anh có một bữa tiệc gia đình rất quan trọng. Em có thể cùng anh tham dự không? Anh có hai chuyện rất quan trọng muốn nói với em. Xin chào, cho hỏi ngươi là... Ngươi chính là Lâm Nguyệt Nguyệt. Đúng vậy. Ta còn tưởng là nhân vật nào chứ. Hóa ra chỉ là một cô gái bình thường. Xin lỗi, vị tiểu thư này. Nhà ta không hoan nghênh người lạ. Mời cô rời đi. Không sao đâu. Chúng ta sẽ sớm quen thôi. Bản tiểu thư từ nhỏ đến lớn chưa từng bị ai từ chối. Ngươi là người thứ hai nói không với ta. Người đầu tiên là Vương Phong. Ngươi quen Vương Phong? Dĩ nhiên rồi. Vương Phong là vị hôn phu của ta. Hắn là vị hôn phu của ngươi. Vậy ngươi là vị hôn thê của hắn rồi. Vậy ngươi có biết ta và hắn có quan hệ gì không? Dĩ nhiên là biết rồi. Ngươi là bạn gái của hắn. Làm gì mà kinh ngạc thế? Ta đã nói rồi, chúng ta sẽ sớm quen nhau thôi. Biết đâu chúng ta còn có thể sống chung nữa. Ngươi có ý gì? Ý ta là sau khi ta và Vương Phong thành hôn, ta có thể chấp nhận cho ngươi dọn đến ở cùng. Dù sao thì bản tiểu thư chẳng biết hầu hạ ai bao giờ, càng không học được cái trò quyến rũ đàn ông. Ngươi nghĩ nhiều rồi. Ta cũng không biết chăm sóc ai, huống chi một cô tiểu thư như ngươi, ta cũng không chăm nổi. Bây giờ mời ngươi lập tức cút ra ngoài, nếu không ta sẽ không khách khí đâu. Vương Phong mấy hôm nay đi đâu ngươi có biết không? Quả nhiên ngươi thật sự chẳng hiểu gì về hắn cả. E rằng ngươi chỉ biết hắn rất giàu thôi. Lúc ta quen Vương Phong, hắn chỉ là một tên nghèo hèn. Nghèo hèn? Vậy ngươi yêu hắn vì điều gì? Ta yêu con người ấm áp và dịu dàng của anh ấy. Ta yêu anh ấy vì anh ấy là người đàn ông có chí khí, có lý tưởng. Nếu cô đã yêu hắn ta đến vậy, chắc hẳn cô cũng không muốn hắn phải chịu thêm gánh nặng nào đúng không? Gánh nặng? Trên mạng chẳng phải đang đồn ầm lên nào là đoạt giải bằng mọi thủ đoạn, diễn xuất dở tệ, rồi còn gì nữa nhỉ? Chảnh chọe, lại còn ngược đãi diễn viên mới. Chẳng lẽ cô không biết gì sao? Tất cả những chuyện đó đều là do đám nhà báo bịa đặt ra cả, hoàn toàn khác xa với con người thật của tôi. Nhưng Vương Phong giờ đã khác. Hắn ta bây giờ không còn là thằng nhóc giao hàng nghèo kiết xác nữa rồi. Hắn bây giờ là chủ tịch tập đoàn Bồi Phong,
Quản lý cả một tập đoàn lớn như vậy, The film was phải cẩn trọng biết bao nhiêu. translated and narrated by M Media. Huống chi là một nhân vật tầm cỡ như hắn, chắc chắn sẽ không cưới một nữ minh tinh đầy tai tiếng đâu. Nhà cô có kinh doanh gì không? Nhà cô biết quản lý không? Biết kinh doanh không? Biết cách giúp Vương Phong tiến xa hơn không? Không hề. Cô có biết vì sao Vương Phong không bao giờ nói gì với cô không? Bởi vì cô căn bản chẳng hiểu gì cả. Còn tôi thì khác. Kiều gia chúng tôi tuy không hiển hách bằng nhà Vương Phong, nhưng cũng là một gia tộc danh giá. Chúng tôi đã có hôn ước từ trước, và cha mẹ hai bên đều rất ủng hộ. Không giống như loại tự ý quyết định hôn nhân như cô. Cô bớt nói vài câu đi. Được voi đòi tiên sao? Cô đừng có vanh váo với tôi. Vậy cô xem thử màn kịch nàng dâu nhỏ bị oan ức, tủi thân vừa rồi của tôi diễn thế nào? Cô cái gì? Cô chẳng phải là nhị tiểu thư Kiều gia, Kiều Vũ Manh đó sao? Chịu chút ấm ức đã không chịu được rồi. Vừa rồi ai nói là muốn giúp sự nghiệp của Vương Phong tiến xa hơn đây? Này cô em, tôi nói cho cô biết, thứ rẻ mạt nhất trên đời này chính là nước mắt. Bởi vì nước mắt chỉ có tác dụng với người thật sự quan tâm đến cô thôi. Mà thứ nhiều nhất trên đời này chính là xài lang hổ báo. Chỉ cần cô hơi tỏ ra chút sợ hãi, bọn chúng sẽ coi cô là mục tiêu săn đuổi tiếp theo đấy. Cô không phải nói là cô rất hiểu Vương Phong sao? Vậy cô có biết hắn ta đã sống sót trong cuộc đấu tranh? Nước mắt là thứ rẻ mạt nhất. Ngươi có biết hắn ta làm thế nào trong khoảng thời gian ngắn ngủi này lại tiếp quản toàn bộ Bồi Phong không? Và đưa Bồi Phong hướng tới một thời kỳ huy hoàng mới. Bởi vì ta cũng giống anh ấy, chúng tôi đều từ dưới đáy xã hội mà lên. Chúng tôi sẽ không để lộ điểm yếu của mình cho kẻ địch dù chỉ một chút. Dù răng bị đánh rụng cũng chỉ nuốt vào bụng. Còn ngươi như ngươi, từ nhỏ đã có tất cả, chịu chút ấm ức liền về nhà tìm cha mà khóc, chắc chắn sẽ không bao giờ hiểu được sự tàn khốc của xã hội này. Còn ngươi căn bản là không hiểu Vương Phong. Ngươi nói bậy. Ta rất hiểu hắn. Ngươi hiểu hắn. Ngươi biết hắn thích ăn gì không? Ngươi có biết từ nhỏ đến lớn nỗi khổ lớn nhất của hắn chính là mất cha mẹ từ sớm không? Ngươi từng gặp người nhà hắn chưa? Quả nhiên ngươi vẫn chưa đủ hiểu về gia thế của hắn. Ngươi có ý gì? Cha của Vương Phong vẫn luôn rất khỏe mạnh, năm ngoái mới qua đời. Ngươi nói gì? Ngươi từng nghe nói về gia tộc Tô Thị chưa? Gia tộc Tô Thị là tài phiệt lớn nhất toàn cầu. Tập đoàn Bồi Phong dưới trướng cũng chỉ là một phần nhỏ của Tô Thị. Một năm trước, người đứng đầu đời trước của Tô Thị vừa mới qua đời, không để lại người nối dõi. Ngay lúc gia tộc Tô Thị như rồng mất đầu, trao đảo sắp sụp đổ, tòa nhà nghiêng đổ, Tô lão phu nhân mới tiết lộ một bí mật. Đó là Tô lão gia vẫn còn một người con trai đang sống. Người đó chính là Vương Phong. Họ để Vương Phong vào tập đoàn Bồi Phong chính là muốn xem năng lực của hắn. Nếu năng lực của hắn đã được các bậc trưởng lão công nhận, ngày kia hắn sẽ chính thức tiếp quản gia tộc Tô Thị và nhận tổ quy tông, đổi tên thành Tô Phong. Ngày kia, đúng vậy, chính là ngày kia. Hắn không phải nói là muốn nói cho ngươi mấy bí mật sao? Phải. Ta đoán chắc là muốn nói trực tiếp với ngươi tin chúng tôi đính hôn. Ta không tin. Tin hay không tùy ngươi. Tạm biệt, Lâm Nguyệt Nguyệt. Hẹn gặp lại ngày kia. Sở tổng, vừa rồi cuộc đối thoại của hai người họ cô đều nghe thấy chứ? Nghe thấy rồi.
Không ngờ Lâm Nguyệt Nguyệt lại là người có tình cảm và bản tính sâu sắc như vậy. Nếu Vương Phong không phải người thừa kế gia tộc họ Tô, ta nhất định sẽ không nỡ chia rẽ đôi tình nhân nhỏ này. Chỉ tiếc là Sở tổng nhất định phải làm như vậy sao? Tôi thấy như vậy đối với Lâm tiểu thư không được công bằng. Tô gia sẽ không bạc đãi cô ấy. Chúng ta có thể đáp ứng cô ấy bất cứ yêu cầu nào trừ Vương Phong. Hôm nay thịnh thế là để chúc mừng kế hoạch phục hưng của gia tộc Tô thị. Những vị có mặt ở đây đều là trụ cột của Tô thị. Và tôi, người kế nhiệm gia chủ Tô thị, cũng đang ở giữa các vị. Cẩn Chi, nghe nói người kế nhiệm gia chủ trước đây lưu lạc khắp nơi, mấy tháng trước mới tìm được. Đúng vậy. Nghe nói tuổi còn trẻ, vốn tưởng không đảm đương nổi trọng trách, không ngờ lại tài trí hơn người. Tô gia cuối cùng cũng có người kế nhiệm rồi. Chúng ta có thể yên tâm rồi. Nào. Người kế nhiệm gia chủ Tô gia này thật sự lợi hại như vậy sao? Đó chắc chắn là người xuất chúng. Thì ra anh chính là người kế nhiệm gia chủ Tô gia sao? Bị em đoán trúng rồi. Đây chính là bí mật đầu tiên anh muốn nói với em hôm nay. Bí mật thứ hai là em sẽ sớm biết thôi. Anh nhéo tay em làm gì vậy? Anh lo lắng nhỡ đeo không được thì sao? Đeo không được, đừng nói nữa, em sẽ biết ngay thôi. Kính mời các vị thân hữu giữ trật tự. Tiếp theo, chúng ta xin mời người kế nhiệm gia chủ Tô thị Tô Phong. Bái kiến gia chủ. Hôm nay, Tô Phong tôi long trọng cử hành nghi lễ chính thức, tuyên bố kế nhiệm chức vị gia chủ Tô gia. Tôi xin thề sẽ tuân thủ gia huấn Tô gia, với tư cách là gia chủ Tô gia, thực hiện trách nhiệm. Hậu duệ Tô gia nghe lệnh. Có cây cao chọc trời, ắt có gốc rễ. Nước Hoài Sơn, ắt có nguồn cội. Hôm nay Tô gia chúng ta tụ họp tại đây, nhất định phải đồng lòng hiệp lực, chấn hưng gia phong. Đáng tiếc là Tô gia đến đời tôi, người thưa thớt, hương hỏa khó nối. Đúng vậy, gia chủ, ngài nên tìm hiền thê đi. Như vậy Tô gia chúng ta mới sớm có người nối dõi. Vị trưởng lão này nói rất đúng, không giấu gì các vị. Tôi đã có người trong lòng. Tốt quá. Dám hỏi gia chủ là tiểu thư của thế gia nào? Phẩm hạnh ra sao? Dung mạo thế nào? Phẩm hạnh đoan trang, tài trí hơn người, dung mạo lại càng xuất chúng. Hay quá. Thật là trời xanh phù hộ Tô gia chúng ta, xứng đôi vừa lứa. Gia chủ, anh có thể dẫn vị cô nương đó cho chúng tôi được chiêm ngưỡng. Như vậy tôi mất mạng cũng không tiếc. Cô ấy hiện đang ở phía dưới. Cái gì? Ở dưới đây sao? Xin hỏi, vị cô nương phẩm hạnh đoan chính, tài trí hơn người, dung mạo phi phàm này, có bằng lòng làm Tô phu nhân của ta, cùng ta quản lý cơ nghiệp trăm năm của Tô gia hay không? Cẩn Chi, sao ta thấy chiếc nhẫn này hơi quen mắt thế nhỉ? Đó chính là nhẫn rồng, đại diện cho quyền lực tối cao của Tô gia. Nhẫn rồng. Cái này, nhẫn rồng. Sao lại quen mắt thế này? Gia chủ lại dùng nhẫn rồng để cầu hôn. Chuyện này còn ra thể thống gì nữa? Hồ đồ, lại dám dùng nhẫn rồng cầu hôn. Gia chủ, người có biết nhẫn rồng này đại diện cho điều gì không? Gặp nhẫn rồng, như gặp gia chủ, người nắm giữ nhẫn rồng này có thể hiệu lệnh 24 tông thân của Tô gia, 35 môn phái và 12 tập đoàn. Đây chính là biểu tượng quyền lực tối cao của Tô gia. Ta tất nhiên là biết. Vậy mà người còn dùng nhẫn rồng để cầu hôn, người xem nó là trò đùa sao? Chính vì nó quý giá như vậy nên ta mới dùng nó để cầu hôn. Bởi vì trong lòng ta chỉ có nó mới xứng với người ta đem lòng yêu mến. Nếu các người không cho ta dùng nó để cầu hôn, vậy vị trí gia chủ này ta không làm cũng được. Khoan đã, chuyện này không được, khoan đã. Vâng theo sự sắp xếp của gia chủ. Anh hứa với em
sẽ cho em một lời giải thích. Anh cũng đồng ý với em. Hôm nay sẽ nói cho em biết 2 bí mật. Cầu hôn em chính là bí mật thứ 2. Những chuyện anh đã hứa với em, anh đều đã làm được. Từ nay về sau, anh không còn giấu giếm gì với em nữa. Em có đồng ý gả cho anh không? Em... Nguyệt Nguyệt, vừa rồi em nói gì vậy? Nói to lên chút nữa. Em nói em đồng ý. Sao lại là ngươi? Đây chẳng phải là nhị tiểu thư của Kiều gia, Kiều Vũ Manh sao? Kiều Vũ Manh. Không sai. Tô gia và Kiều gia nhiều đời kết giao. Nếu có thể nên duyên vợ chồng, thật sự là duyên trời tác hợp. Chúng ta có thể hoàn toàn yên tâm rồi. Quả thật, quyền thế của Tô gia cùng với nền móng của Kiều gia hợp tác mạnh mẽ với nhau. Như vậy, Tô gia sau này sẽ càng hưng thịnh hơn trước. Nhà họ Tô có phúc rồi. Chúc mừng gia chủ. Thật là vui mừng cho gia chủ. Có gì đáng mừng đâu. Chúc mừng gia chủ. Tân hôn hạnh phúc. Nếu ngươi còn dám ép ta như hôm nay nữa, hôm sau ta sẽ đến chùa đi tu. Tùy ý. Chỉ cần gia chủ vì Tô gia sinh một đứa con, dù gia chủ muốn làm mục sư hay đi tu, đều tùy ý. Vở kịch tráo đổi này, hôm nay là ngươi chuẩn bị cho ta phải không? Ngươi tốn không ít công sức rồi. Không có chi. Đây là điều tôi nên làm. Vì Tô gia, Tô Phong ta, quả thật có chuyện liên quan đến Kiều tiểu thư, đại hỷ của hai nhà Tô Kiều, cần phải tuyên cáo thiên hạ. Hôm nay vốn là bữa tiệc của Tô gia, đặc biệt mời nhị tiểu thư Kiều gia đến đây. Chính bởi vì không bao lâu nữa, nàng ấy cũng sẽ trở thành một phần của Tô gia. Ta đã lên kế hoạch cho việc này cũng được một thời gian rồi. Thôi thì cứ thế mà làm. Các vị có mặt ở đây cũng có thể làm chứng cho ta. Tộc trưởng Tô gia chứng giám, ta với tư cách là gia chủ Tô gia, xin tuyên bố từ hôm nay trở đi, ta và nhị tiểu thư Kiều gia, Kiều Vũ Manh, kết nghĩa anh em. Ngươi nói gì? Ta nói là ta và Kiều tiểu thư vừa gặp đã mến. Ta kính phục nhân phẩm của nàng ấy. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, ta quyết định cùng Kiều tiểu thư kết nghĩa anh em, trở thành bằng hữu chí cốt. Kiều tiểu thư sao không uống? Chẳng lẽ là coi thường Tô gia ta sao? Không dám. Vậy mời Kiều tiểu thư uống cạn ly rượu kết bái này. Nếu không thì chính là không uống rượu mời, mà uống rượu phạt đấy. Kiều muội muội thật là người sảng khoái. Ta còn có việc cần xử lý, xin phép đi trước. Gia chủ. Ngươi đưa Nguyệt Nguyệt đi đâu rồi? Yên tâm, chúng ta sẽ không bạc đãi nàng ấy đâu. Ta đã sắp xếp cho nàng ấy đi du học nước ngoài rồi. Ta biết ngươi rất đau khổ. Đợi qua khoảng thời gian này, dần dần sẽ ổn thôi. Vậy là nàng ấy đang ở sân bay phải không? Nếu ngươi muốn ta hết hy vọng thì hãy mau nói thật với ta. Phải. Bảo vệ, mang xe tôi đến đây, đưa tôi đến sân bay. Ngươi không phải nói sẽ hết hy vọng sao? Phải, bây giờ ta hoàn toàn hết hy vọng vào ngươi rồi. Mau mang xe tôi đến đây. Họ sẽ không nghe ngươi đâu. Cái gì? Ta đã sớm dặn toàn bộ khách sạn yên phận cả rồi. Hôm nay bất kỳ ai trong số họ cũng sẽ không nghe lệnh của ngươi. Điện thoại của ngươi ta cũng đã cắt rồi. Vậy ta tự lái xe đi. Toàn bộ xe của khách sạn đều bị rời đi rồi. The film was translated and narrated by M Media. Chiếc xe đó hỏng rồi. Ngươi có thể thử chạy bộ đến sân bay, nhưng khi ngươi đến nơi
Lâm Nguyệt Nguyệt e rằng đã đáp xuống ở xứ người rồi. Hết hy vọng đi. Hôm nay ta đã thông báo cho tất cả doanh nghiệp ở Nam tỉnh không cho phép đi qua nơi này, cũng không cho phép cung cấp bất kỳ sự giúp đỡ nào cho ngươi. Nếu ai dám trái lạnh, coi như là kẻ địch của Tô gia. Ngươi rốt cuộc còn làm gì nữa? Ngươi cứ nói đi. Ta đã khóa sim điện thoại và tất cả thẻ ngân hàng của ngươi ở xứ người. 50 đồng trong túi cũng bị tôi lấy đi rồi. Dù thế nào đi nữa hôm nay tôi cũng không cho phép anh đuổi theo chuyến bay của Nguyệt Nguyệt. Lên xe. Bảo vệ, mau chóng chặn hắn lại. Người lái xe, anh quay lại cho tôi. Nếu không tôi sẽ cho anh bị cấm cửa toàn bộ Nam tỉnh. Cảm ơn tiên sinh đã ra tay giúp đỡ. Không có gì. Đây là đường đến sân bay mà. Sao anh biết? Mấy hôm trước Sở Ninh tiểu thư đã sớm nói lời cay nghiệt rồi. Nói hôm nay không cho phép bất kỳ xe cộ nào đi ngang qua cổng lớn khách sạn, càng không cho phép bất kỳ ai đưa Vương tiên sinh ra sân bay. Nếu không sẽ bị cấm cửa toàn bộ. Chính là đối đầu với Sở gia đấy. Tôi đã đoán được Vương tiên sinh nhất định cần xe đưa ngài ra sân bay. Vậy ngài biết rõ cái giá phải trả khi đối đầu với Tô gia. Sao anh còn giúp tôi? Vương tiên sinh đã từng có ơn với tôi. Khánh Sơn suốt đời khó quên. Khánh Sơn, Tiền Khánh Sơn, Tiền Khánh Sơn của Vạn Hoa chính là tôi. Ân tình của Vương tiên sinh đối với tôi, Khánh Sơn suốt đời khó quên. Được rồi, phía trước cũng sắp đến sân bay rồi. Nguyệt Nguyệt. Em cứ tưởng sẽ không còn gặp lại anh nữa. Em gọi cho anh nhiều như vậy, sao anh không nghe máy? Sao em không tin anh? Anh đã nói rồi, anh sẽ bảo vệ em bình yên cả đời. Việc anh đã hứa với em, anh đều sẽ làm được. Dù em đi đâu, anh cũng sẽ tìm được em. Anh về sau sẽ không bao giờ để lạc mất em nữa. Em còn nợ anh một câu trả lời đấy. Em đồng ý. Em nguyện làm hậu phương vững chắc cho anh, làm bến đỗ bình yên cho anh, làm một sự tồn tại ấm áp trong cuộc đấu tranh tàn khốc của anh. Nhưng mà bên cạnh anh có quá nhiều người dòm ngó vị trí của anh. Những ngày tháng sắp tới sẽ có rất nhiều thử thách. Em thật sự đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Bất kể bên ngoài có bao nhiêu sóng gió, chỉ cần có anh bên cạnh em đều không sợ.